Nhân viên phục vụ ngày đầu tiên đi làm bị sếp chê không thể tiếp khách nước ngoài vì trình độ học vấn thấp. Không ngờ câu nói tiếng Trung tát thẳng vào mặt sếp. Phòng chờ sẽ mở cửa từ 3 đến 5 giờ chiều. Cung cấp đồ ăn nhẹ miễn phí, thưởng thức cà phê và trà. Cô sếp phòng cho rằng cô là mèo mù vớ phải thùng cơm. Cô sếp phòng mỉm cười và nói rằng cô ấy trong chờ khách sạn từ 3 đến 5 giờ chiều. Đồ ăn nhẹ, cà phê và trà được cung cấp miễn phí. Hãy thoải mái thưởng thức. Sau đó, cô gái nói được tiếng Đức và tiếng Anh, ghi nhớ toàn bộ quá trình dịch vụ, khiến cả văn phòng không nói nên lời. Và cô sếp phòng bị mất mặt trước mọi người. Kết quả là cô có ấn tượng rất xấu về Chon Sik Giang. Thế là sếp phòng chuyển Chon Sik Giang về làm việc ở tầng 1 khách sạn. Cô ấy sẽ không bao giờ gặp khách hàng nước ngoài ở đây. Và vẻ ngoài nổi bật của Chon Sik Giang cũng khiến đồng nghiệp mới ở phòng tập ghen tị, cố tình để lại mọi công việc bẩn thỉu cho cô ấy. Nếu bạn đến đó, bạn sẽ thấy những giọt mồ hôi tuyệt đẹp chảy ra từ cơ thể khách hàng. Bạn sẽ đảm nhận công việc này trong tháng này. Giọt mồ hôi nào còn đọng lại phải lau đi lau lại cho đến khi sáng bóng. Được. Cô gái mỉm cười đón nhận công việc mới. Mặc dù nó rất khác so với quầy lễ tân của khách sạn mà cô mong đợi, nhưng cô tin rằng một ngày nào đó cô sẽ thành công. Vào ngày này, giám đốc khách sạn đến phòng tập thể dục để kiểm tra. Sếp phòng chạy đến tận nơi để thể hiện sự lịch sự của mình. Chon Sik Giang vừa chuẩn bị giặt quần áo. Xin chào. Bạn có quen làm việc ở đấy chứ? Dù chưa có kinh nghiệm nhưng cũng có chút khó khăn, nhưng tôi đã có khoảng thời gian học tập rất tuyệt vời. Cảm ơn bạn đã thuê tôi. Tôi sẽ làm việc chăm chỉ. Hóa ra tên cô gái là Chon Sik Giang đến khách sạn Kinh để phỏng vấn 1 tháng trước. Giám đốc thấy cô chỉ có bằng cao đẳng, chuẩn bị trực tiếp loại bỏ Chon Sik Giang. Không ngờ nụ cười tự tin và phóng khoáng của cô gái, nó làm mắt cô sáng lên. Vì vậy cô đã ngoại lệ và cho Chon Sik Giang một cơ hội thực tập. Không ngờ hôm nay hai người lại gặp nhau. Cô nghe nói bên kia đã hoàn thành chương trình giáo dục dành cho người mới. Vậy là sếp đã chuẩn bị làm bài kiểm tra với Chon Sik Giang, giới thiệu các hoạt động để khách hàng biết là. Xin lỗi. Đó là bởi vì các nhân viên thực tập chưa được giáo dục và đào tạo về lĩnh vực đó. Điều đầu tiên cần lưu ý khi gặp khách hàng. Thật bất ngờ, ngay giây tiếp theo, Chon Sik Giang đã trả lời câu hỏi khiến sếp chết lặng. Cô chỉ có thể ngơ ngác nhìn hai người đang hỏi và trả lời câu hỏi. Nhìn thấy nụ cười mãn nguyện của Gu Fu Fan, cô sếp phòng chợt có dự cảm không lành trong lòng. Giới thiệu một lần bằng tiếng Anh, đó là giờ khuyến mãi từ 3 đến 5 giờ. Chào mừng bạn đến phòng khách của khách sạn, thưởng thức đồ ăn nhẹ và đồ uống miễn phí. Chuyển cô ra sảnh để phục vụ. Cô sếp gần như nghi ngờ đôi tai của chính mình. Chon Sik Giang cũng thấy thật khó tin, có vẻ như cơ hội được dành cho những người có sự chuẩn bị. Sếp phòng nghĩ về trước đây mình xúc phạm Chon Sik Giang như thế nào. Cô ngay lập tức đuổi theo giám đốc để cố gắng thuyết phục cô ấy thay đổi. Cô ấy đã tốt nghiệp trường cao đẳng 2 năm. Tại sao lại cho nhân viên giỏi ở đó? Cô ấy nên được chuyển đến một nơi nổi bật. Cô ấy là thực tập sinh ngắn hạn 1 tháng. Sếp có chắc chắn là mặt tiền của khách sạn. Nụ cười của cô ấy khiến mọi người cảm thấy dễ chịu. Gu Fu Fan nói xong liền xoay người rời đi, tuyệt đối không cho đối phương cơ hội phản bác. Sếp phòng bị bỏ lại trong bất lực. Cho dù cô có miễn cưỡng thế nào, sếp phòng chỉ có thể chuyển Chon Sik Giang đến sảnh khách sạn và cảnh báo cô ấy không cố gắng thể hiện, bởi vì cô ấy sẽ tiếp tục theo dõi. Nhưng Chon Sik Giang không quan tâm đến áp lực từ sếp. Sự thăng tiến đặc biệt này đã mang lại cho cô sự khích lệ to lớn. Sau đó, nhiều tin tốt lần lượt đến. Vì thành tích xuất sắc trước đây của cô ấy, giám đốc trực tiếp chọn cô làm đại sứ hình ảnh của khách sạn, để cô ấy quay video quảng cáo cùng tổng giám đốc Google. Hãy nhìn vẻ ngoài đẹp trai của người đàn ông xuất hiện. Chon Sik Giang không thể không bị mê hoặc bởi nó. Trai xinh gái đẹp đứng cạnh nhau, bức ảnh đẹp đến mức trông như đang chụp poster vậy. Nhưng bản chất hai người họ dường như mâu thuẫn với nhau. Hai người bắt đầu cãi nhau trước khi bắt đầu quay phim. Cô có lo lắng không? Ai đó cho bức ảnh cuối cùng. Một gã quê mùa ăn diện từ đầu đến chân thì không có quyền chê tôi phải không? Anh cũng có kiểu tóc Sohadun đặc biệt. Điều này làm cho Google vừa mới trở về nhà có chút bối rối. Anh không hiểu kiểu tóc này có gì sai, thế nên anh lấy điện thoại ra và tìm kiếm trên mạng. Anh đọc bảo kiểu tóc này như bị bỏ liếm. Kết luận này khiến Google rất không hài lòng. Anh đang định nổi giận thì được thông báo rằng việc quay phim sắp bắt đầu. Anh chỉ có thể cất điện thoại và đợi cho đến khi nó kết thúc. Và cô sếp nhỏ cũng đang đợi trong văn phòng để xem Chon Sik Giang tự làm cho. Nghe nhân viên khác khen cô ấy xinh đẹp. Cô gay gắt cho rằng Chon Sik Giang chỉ dựa vào việc trang điểm để tôn lên vẻ ngoài. Nhưng mọi người đều biết sự thật. Việc quay phim bắt đầu rất suôn sẻ. Tuy nhiên, khi Chon Sik Giang đặt câu hỏi, Google đột nhiên thay đổi sắc mặt. Tôi nghe nói rằng bạn trông giống mẹ bạn nhất. Điểm giống nhau nhất giữa hai người là gì? Điều Google không biết là mẹ là chủ đề nhạy cảm nhất trong lòng anh. Google đứng dậy rời khỏi hiện trường vụ nổ súng. Một khi nhân vật chính rời khỏi buổi phát sóng trực tiếp, tất nhiên sẽ không. Nhưng Chon Sik Giang vẫn dựa vào trí thông minh của mình để cứu vãn tình thế. Sự cố phát sóng trực tiếp này đã nhanh chóng được giải quyết và màn trình diễn xuất sắc của cô ấy, việc này cũng được chủ tịch khách sạn để ý. Sau khi phát sóng, Chon Sik Giang được đồng nghiệp khen ngợi khi trở lại công ty. Bây giờ bạn là ngôi sao của khách sạn chúng ta. Làm tốt lắm, cảm ơn bạn. Than ôi. Cô có nghĩ mình đã tham gia chương trình một lần, cô ta sẽ trở thành một ngôi sao. Sếp phòng ở một bên không khỏi chế nhạo, nói rằng nếu cô ấy lên sân khấu dẫn chương trình, số lượt xem đã đạt 10 triệu. Lúc này chủ tịch đã đến văn phòng. Ông gọi thẳng tên Chon Sik Giang. Ông đã hiểu sau khi xem chương trình phát sóng trực tiếp, tại sao khách hàng bầu chọn bạn là nhân viên tốt nhất. Bạn có khả năng thích ứng tuyệt vời và giỏi xử lý khủng hoảng, và rất dũng cảm. Lời khen này khiến Chon Sik Giang rất vui. Ngược lại, vẻ mặt của cô sếp phòng thật khó diễn tả, và lời khen ngợi của chủ tịch vẫn tiếp tục. Ông ấy nói rằng thật vinh dự khi có được một nhân viên xuất sắc như Chon Sik Giang. Chon Sik Giang cũng mỉm cười nói rằng cô rất vinh dự khi được làm việc ở đây. Chủ tịch rất hài lòng với câu trả lời của cô. Từ ngày mai, bạn nên được chuyển đến khách sạn Kinh. Cái gì? Bạn là nhân viên xuất sắc khách sạn chúng ta. Tất nhiên, cô ấy nên được chuyển lên hàng đầu để thể hiện tài năng của mình. Chủ tịch đích thân thăng chức nhân viên lên trụ sở chính. Đây là lần đầu tiên của loại hình này. Mọi người đều mừng cho Chon Sik Giang.
Chỉ có sếp nhỏ trông buồn bã và cảm thấy rằng mình có thể phải chịu số phận. Cho Xích Giang không còn quan tâm đến sếp nhỏ này nữa, trái tim và đôi mắt của cô tràn ngập sự thật rằng mình đã được thăng chức. Ở phía bên kia, Gu Won nhìn vào ảnh của Cho Xích Giang, không thể không mỉm cười. Bạn đang làm gì thế? Điều gì làm bạn vui đến nỗi bạn cười như thế này? Bây giờ bạn không có thời gian để bị ám ảnh bởi những bức ảnh của chính mình. Bạn sao không gõ cửa trước chứ? Thư ký nói đã gõ cửa hơn chục lần, nhưng anh ấy quá bận xem ảnh nên không để ý. Thật khó để Gu Won có thể nói thêm điều gì, chỉ nghe thư ký nói chuyện. Suy nghĩ của anh trôi về ngày chụp ảnh. Hóa ra sau khi Gu Won rời đi, bị tấn công bởi các cuộc điện thoại từ bố chủ tịch, cuối cùng anh chọn thỏa hiệp. Lúc này, người quay phim đã chặn hai người lại và cùng nhau chụp ảnh. Không ngờ Gu Won lại lộ ra vẻ mặt kinh ngạc. Trụ sở chính. Làm ơn đừng để lộ bộ mặt giễu cợt của bạn. Cho Xích Giang không khỏi bật cười. Sau đó còn nhiều tình huống khác nữa. Đúng lúc cả hai ra biển chụp ảnh, có vấn đề với con tàu. Cả hai không còn lựa chọn nào khác ngoài việc cùng nhau trải qua một đêm trên đảo. Sáng sớm hôm sau, Gu Won đến chỗ Cho Xích Giang bằng xe đạp. Cô muốn đi nhờ chúng ta không đủ thân thiết để cùng nhau đi chung một chuyến, vừa nói vừa cười. Vâng, cô hoàn toàn đúng. Ngay lúc anh chuẩn bị rời đi, tuy nhiên Cho Xích Giang đã đưa tay ra và dừng chiếc xe đạp lại. Cô mỉm cười bày tỏ muốn ngồi cùng nhau. Sau đó hai người cùng nhau đạp xe, trông giống như một cặp vợ chồng trẻ đi du lịch cùng nhau. Hình ảnh không hề ngọt ngào chút nào. Đưa anh thư ký cằn nhằn ra khỏi tình huống này, Gu Won lại nhìn chằm chằm vào ảnh của Cho Xích Giang trên máy tính. Đột nhiên một quảng cáo nhỏ xuất hiện. Đây là một chương trình nhỏ để kiểm tra tâm lý tình yêu. Gu Won cảm thấy dạo này có gì đó không ổn với mình. Anh luôn nghĩ về Cho Xích Giang một cách vô thức, vì vậy đã chuẩn bị để kiểm tra nó. Không ngờ một hành động hung dữ như hổ. Kết quả khiến anh bất ngờ. Ôi Chúa ơi, dường như bạn đang trong cơn đau của tình yêu đơn phương. Đừng buồn một mình. Bây giờ hãy đến gặp người kia ngay để xác nhận tình cảm của bạn. Hiểu rõ tâm trạng mình, Gu Won sắp tỏ tình với Cho Xích Giang. Anh còn đặc biệt mua một hộp bánh macaron mà cô ấy yêu thích. Không ngờ đúng lúc anh định gọi Cho Xích Giang dừng lại thì, nhưng anh nhìn thấy một bức ảnh khiến anh ngạc nhiên. Gu Won không ngờ Cho Xích Giang đã có bạn trai, buồn bã rời đi. Nhìn bánh ngọt ở phía ghế, anh không khỏi cảm thấy có chút buồn cười. Thế là anh ném đồ thẳng xuống đường. Không ngờ ngay giây tiếp theo, cửa xe đã bị cảnh sát giao thông gõ cửa. Bạn vừa vứt rác trái phép. Bạn có thể vui lòng cho tôi xem bằng lái xe của bạn được không? Thưa anh, rác cần được dọn đi. Gu Won không còn cách nào khác đành phải tự tay nhặt đồ lên, nhờ người khác giúp bạn vứt nó đi. Không ngờ cảnh sát giao thông lại bắt chuyện với anh ấy cũng đã khai sáng thành công cho Gu Won, người chưa từng có kinh nghiệm yêu đương. Ngày hôm sau, Cho Xích Giang tạm biệt sếp và chuẩn bị trình diện về trụ sở. Bạn không biết khách sạn Kinh là nơi như thế nào. Chắc hẳn chủ tịch đã thăng chức cho bạn mà không biết gì cả. Bạn sẽ bị đuổi sớm thôi, vì vậy tôi khuyên bạn đừng quá coi trọng. Cho Xích Giang không biết điều sếp nói là đúng hay sai. Cô ấy chỉ biết rằng cô ấy có thể đến trụ sở chính, đó là sự tin tưởng của chủ tịch dành cho cô ấy, và cô chắc chắn sẽ không làm mình thất vọng. Lúc này, người quản lý trụ sở đã đích thân đến đón Cho Xích Giang. Chúng ta hãy lên lầu, tôi sẽ đưa bạn đi tìm hiểu môi trường. Nữ phục vụ xông vào phòng tổng thống vì buồn tiểu, phát hiện bất ngờ về điều khiển từ xa toilet thực sự có thể chuyển đổi độ trong cổ kính phân vùng. Nhưng ngay khi cô ấy đang vui vẻ, đột nhiên cô thấy một người đàn ông đang đứng ở cửa. Hai người nhìn nhau và đều sợ hãi. Người đàn ông quay lại ngay lập tức. Cho Xích Giang duỗi đôi chân dài của mình và móc chiếc điều khiển từ xa dưới đất, cảnh báo người kia không nhìn trộm. Gu Won cố gắng kìm nén cơn tức giận trong lòng. Anh nghiến răng đáp rằng anh không phải loại người như vậy. Nghe thấy tiếng xả bồn cầu, Gu Won thở phào nhẹ nhõm. Sau đó Cho Xích Giang thu dọn quần áo rồi đi ra cửa. Đã đến lúc bạn phải ra ngoài. Xin lỗi, bạn có thể rời đi được không? Tôi muốn lấy điện thoại của tôi sẽ mang nó cho bạn. Mở cửa nhanh lên, tôi không có thời gian. Cho Xích Giang liền siết chặt tay cầm, nhưng nó vẫn không sánh được với sức mạnh của Gu Won. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, chỉ cần vấp chân phải bằng chân trái, rơi vào vòng tay nhau. Gu Won thở dài bất lực. Anh cảm thấy hôm nay mình thật sự không may mắn. Rồi anh đưa tay về phía Cho Xích Giang. Sau đó, đối phương mới muộn màng giao điện thoại. Bạn có nhận ra tôi không? Không, tôi chưa thấy bạn. Thực sự xin lỗi. Xin lỗi. Bạn đã làm gì trong nhà vệ sinh của tôi? Cho Xích Giang vừa chạy đi, Gu Won lập tức đuổi theo. Anh muốn một lời giải thích. Không ngờ Cho Xích Giang lại nghi ngờ anh thích mình, nói rằng cô không quan tâm đến anh ấy chút nào. Gu Won cũng không nói nên lời trước câu trả lời này. Tôi cảnh báo bạn, đừng bao giờ để tôi gặp lại bạn trong tương lai. Không vấn đề gì, thưa ngài, đó là điều tôi muốn. Hãy nhìn nụ cười giả tạo trên khuôn mặt Cho Xích Giang. Gu Won bảo cô đừng cười. Ai biết được Cho Xích Giang nói đây là tiêu chuẩn của công việc. Nếu anh ấy cảm thấy không thoải mái, bạn có thể ở khách sạn khác. Nói xong chuẩn bị bước vào thang máy, nhưng Gu Won đã đưa tay ra ngăn cô lại, cho biết khách hàng vào thang máy trước. Cho Xích Giang chỉ biết đứng đó ngơ ngác. Tên biến thái thô lỗ đó. Điều cô ấy không biết là số phận giữa hai người vừa mới bắt đầu. Buổi chiều là lễ nhậm chức của tân tổng giám đốc khách sạn. Cho Xích Giang được chọn làm người tặng hoa vì ngoại hình nổi bật. Chẳng mấy chốc cô đã nhìn thấy một người quen đang bước lên sân khấu. Nước da của Cho Xích Giang ngay lập tức thay đổi, hiểu ngay rằng người đàn ông đó là ông chủ mới của mình. Hóa ra cô chỉ đến làm việc hôm nay, là nhân viên lễ tân tại khách sạn Kinh Đừng. Anh là người với tính cách độc đoán, là người thừa kế của khách sạn này. Mỗi ngày để không bị trễ, anh ấy thực sự đã chọn bay để đi làm. Phải nói rằng anh ấy thực sự giàu có, và anh có một điểm yếu chết người, anh không thể chịu được những nụ cười giả tạo. Vì vậy bây giờ anh ấy nhìn vào khuôn mặt của khán giả, cơ thể run rẩy không kiểm soát, sự khó chịu trong lòng anh dưới áp lực mạnh mẽ. Kết thúc bài phát biểu bằng vài lời,
Cho Xích Giang nghe thấy người dẫn chương trình gọi tên mình, cô chỉ có thể che mặt bằng một bó hoa trong sự thất vọng, di chuyển lên sân khấu từng chút một. Không ngờ cách cư xử của cô lại khiến Gu Won càng cảm thấy kỳ lạ hơn. Anh không thể không muốn nhìn rõ mặt cô ấy. Những nỗ lực của Cho Xích Giang cuối cùng đều vô ích. Chúng ta đã gặp lại nhau. Chủ tịch Gu Won chúc mừng bạn. Gu Won tỏ ra nghi ngờ về lời nói của mình, không ngờ đối phương trực tiếp nhét hoa vào trong lòng anh. Cô dẫn dắt đám đông vỗ tay. Cuối cùng cũng kết thúc tình huống xấu hổ này. Sau đó, Cho Xích Giang được Gu Won đưa về văn phòng. Thư ký báo cáo xong công việc, Gu Won trực tiếp yêu cầu anh rời đi. Cho Xích Giang muốn tận dụng cơ hội để trốn đi, không ngờ ngay giây tiếp theo, cô đã bị Gu Won. Cô chỉ có thể trở về vị trí ban đầu với khuôn mặt nhăn nheo. Gu Won hỏi cô tại sao vẫn xuất hiện trước mặt anh. Rõ ràng là anh ta đã cảnh báo đối phương. Cho Xích Giang chỉ có thể mỉm cười và nói rằng lần sau cô sẽ chú ý. Cô không hề biết rằng những lời tiếp theo của người kia sẽ khiến nét mặt cô thay đổi. Tại sao tôi lại là kẻ biến thái? Bạn không chỉ ở nơi công cộng như phòng tập thể dục tạo ra những tiếng động lạ. Đưa cho tôi thẻ phòng của bạn như một lời boa. Những lời này khiến Gu Won cau mày. Thì ra hai người đã gặp nhau 7 năm trước. Khi đó, Cho Xích Giang vẫn đang là thực tập sinh mới vào khách sạn. Để có thể làm tốt, cô ấy làm việc chăm chỉ mỗi ngày. Hôm nay có một vị khách đến phòng tập, mặc áo thun có hình con hổ trắng. Tiếng ồn khi tập thể dục gây ra sự không hài lòng từ những khách khác. Cô quản lý nhanh chóng tiến tới nói chuyện. Lúc đó Cho Xích Giang không quan tâm, không ngờ giây tiếp theo, cô quản lý đưa cho cô một phong bì. Cô ấy nói đó là tiền boa mà người đàn ông đó đưa cho cô ấy. Xích Giang mở nó ra và nhìn. Thực sự có một thẻ chìa khóa khách sạn bên trong. Điều này khiến cô rất tức giận. Cô không ngờ người đàn ông này lại vô liêm sỉ như vậy. Nhặt phong bì và chuẩn bị sang bên kia để giải quyết tài khoản. Cô sớm phát hiện ra anh trên máy chạy bộ, người đàn ông trong hổ trắng. Cô muốn trò chuyện vui vẻ với khách, không ngờ đối phương lại đeo tai nghe, lại không thèm để ý đến cô. Bây giờ cô không thể chịu đựng được. Cho Xích Giang vươn tay và tăng tốc độ của máy chạy bộ. Giây tiếp theo, Gu Won rơi khỏi máy chạy bộ. Sau đó, cô bước tới và nói vào mặt Gu Won, nếu bạn làm điều này một lần nữa, tôi chắc chắn sẽ giết bạn bằng chính đôi tay của mình. Xin hãy ghi nhớ điều đó, anh biến thái. Và anh này chính là Gu Won. Anh ấy không biết chuyện gì đang xảy ra, vì vậy anh luôn giữ Cho Xích Giang trong trái tim mình. Anh không ngờ rằng hai người sẽ gặp lại nhau sau 7 năm. Lắng nghe câu hỏi của Cho Xích Giang, điều này khiến anh hoảng hốt giải thích, nói rằng anh ấy chưa bao giờ làm điều đó. Anh ấy cũng nói rằng Cho Xích Giang hoàn toàn không phải mẫu người trên thế giới, chỉ còn lại một người phụ nữ. Anh ấy cũng sẽ không thích cô ấy. Cho Xích Giang cười khinh thường. Cô nghĩ người kia đang nói dối. Bạn có chắc người đó là tôi không? Lúc đó không phải bạn đang mặc áo phông hình con hổ sao? Bạn đang đùa hả? Có phải ai mặc bộ đồ đó cũng là kẻ biến vẻ mặt nghiêm túc của người kia? Cho Xích Giang không thể không nghi ngờ phán đoán của chính mình. Gu Won tức giận sờ cổ anh. Anh nhận ra rằng cô chẳng hiểu gì cả, cứ để bản thân phải chịu một tai họa vô lý. Sự tức giận đã giấu kín trong lòng anh suốt 7 năm, mọi thứ đã được trút bỏ vào lúc này. Anh sải bước về phía trước và hỏi Cho Xích Giang, làm thế nào mà cô ấy xứng để làm điều đó? Điều này khiến Cho Xích Giang run rẩy. Ngay cả khi tôi chết, hoàn toàn không có chuyện bạn là mẫu người của tôi. Xin lỗi. Vậy thì bạn nên nói. Câu nói này ngay lập tức chạm đến trái tim Gu Won. Anh cũng có cái nhìn mới về Cho Xích Giang, không thể phủ nhận, anh ấy đã quan tâm đến Cho Xích Giang rồi. Buổi tối có bữa tối chào mừng Gu Won làm tổng giám đốc. Cho Xích Giang được chọn làm đại diện nhân viên. Khoảnh khắc cửa phòng tiệc mở ra, khung cảnh tráng lệ bên trong. Cho Xích Giang chóng váng và chết cứng tại chỗ. Sau đó Gu Won xuất hiện bên cạnh cô. Cả hai đều đưa mắt đi chỗ khác với vẻ chán ghét. Cho Xích Giang ngẫu nhiên tìm một chỗ ngồi và ngồi xuống. Giây tiếp theo, chủ tịch sẽ nâng ly chúc mừng. Cho Xích Giang, chàng trai trẻ ngu ngốc này, thực sự đã đứng dậy. Lúc này mọi ánh mắt của khán giả đều đổ dồn vào cô. Họ được biết rằng Cho Xích Giang là nhân viên tốt nhất trong khách sạn. Chủ tịch mời cô lên sân khấu phát biểu. Cho Xích Giang mỉm cười nhẹ với Gu Won. Sau đó cô bắt đầu tâng bốc anh ta như điên. Điều này khiến Gu Won phàn nàn về sự đạo đức giả ngay trước mặt tất cả khách, nói rằng sau khi nhậm chức sẽ không có những nụ cười giả tạo trong khách sạn. Điều này khiến Cho Xích Giang cảm thấy rằng bên kia đang nhắm vào cô. Thế là cô cầm món quà do chủ tịch tặng, trực tiếp rời khỏi địa điểm. Còn Gu Won nhìn bóng lưng đối phương rời đi, không thể rời mắt trong một thời gian dài. Cho Xích Giang đi làm như thường lệ vào ngày hôm sau, nhưng cô đã gặp một khách hàng khó tính. Họ phải yêu cầu lễ tân nâng cấp phòng miễn phí. Cho Xích Giang từ chối thẳng thừng vì không có thẩm quyền. Không ngờ những lời này lại xúc phạm đối phương. Họ đang kêu gọi người quản lý đi ra. Cho Xích Giang nhìn sang một bên, không ngờ người quản lý lập tức ra hiệu, bảo Cho Xích Giang đừng gọi cô ấy ra ngoài. Bất lực, Cho Xích Giang chỉ có thể bày tỏ rằng quản lý. Khi các vị khách nghe thấy điều này, họ đã mắng Cho Xích Giang để buộc tội cô. Mà cảnh tượng này vừa lúc bị Gu Won đi ngang qua nhìn thấy, đi lên ngay và hỏi chuyện gì đã xảy ra. Cho Xích Giang kể cho anh nghe nguyên nhân và kết quả. Cô không hề biết rằng lời nói tiếp theo của Gu Won sẽ khiến vị khách thay đổi sắc mặt. Người được mệnh danh là mẹ của dân tộc, để được ở trong phòng hạng sang mà không phải trả thêm tiền. Làm cảnh ở đây, tại sao bạn không dám nói với bà ấy rằng đó là vụ cướp? Gọi bảo vệ đến đưa bà ấy đi. Hành động đẹp trai thế. Nó trực tiếp khiến Cho Xích Giang nhìn anh với ánh mắt. Sau đó anh ấy bảo Cho Xích Giang đi cùng anh ấy để người quản lý dọn dẹp mớ hỗn độn này. Phải nói chiêu trò anh hùng cứu mỹ nhân này hay thật. Hai người lại quay lại văn phòng. Chỉ khi đó Cho Xích Giang mới biết rằng ngày mai họ sẽ cùng nhau đi công tác. Và sau khi đến nơi, Cho Xích Giang muốn lên xe cùng anh ấy, nhưng phát hiện cửa xe đã bị khóa. Cửa xe đã bị khóa. Hai người có thể tự tìm đường đến nhà hàng. Từng là một cô hầu bàn bình thường trong công ty, bây giờ nó đã thay đổi, trở thành một vẻ đẹp tươi trẻ và tinh tế. Cảnh tượng này khiến Gu Won chết lặng. Chủ tịch, xin chào. Ồ, xin chào. Trước. Thấy vậy, Gu Won đã cảnh báo hai người đừng coi công việc là trò đùa, và ở đây cũng ít người gọi nhau là anh em. Tư
Thư ký Lu Common Sense vẫn chưa bị thuyết. Tại sao bạn không thể nói đây không phải là một công ty? Dù ở công ty hay không, nếu tôi nói không, tôi không thể. John Sik Giang thân mến, hãy mang cho tôi cái này. Nói xong, Gu Won đẩy vali cho John Sik Giang. Không ngờ đối phương linh hoạt né tránh. Chiếc vali va vào người đàn ông mạnh mẽ bên cạnh. John Sik Giang thấy mình đã gặp rắc rối lớn, lập tức chuẩn bị trốn thoát cùng thư ký Lu Common Sense. Xin chào cô, đây có phải là của bạn không? Không phải, đó là của anh ấy. Đó là chiếc vali của quý ông này, chàng trai trẻ. Hãy đến đây. John Sik Giang nhìn Gu Won sợ hãi. Ai biết đối phương sẽ lùi lại vài bước, hỏi cô ấy tại sao không cầm chiếc vali. John Sik Giang giải thích rằng anh ấy nên tự mình mang theo chiếc vali. Nhân viên không phải giúp xếp xách hành lý sao? Xin lỗi, tôi đến đây để ghi hình buổi phát sóng trực tiếp quảng cáo, không phải để giúp bạn. Vậy thì tôi sẽ thực hiện giúp hai bạn trò chuyện vui vẻ. Nói xong, John Sik Giang lập tức bỏ chạy. Gu Won nhờ thư ký Lu Common Sense giúp đỡ, không ngờ đối phương lại nói mình quá sợ hãi. Sau đó anh bắt kịp John Sik Giang với vẻ mặt buồn bã. Người đàn ông mạnh mẽ nhìn ba người họ đang nói chuyện với nhau, không coi trọng bản thân chút nào. Tôi đã yêu cầu bạn đến đây. Gu Won không còn cách nào khác đành cắn răng bước về phía trước, nâng cằm lên cao. Cứ tưởng anh ấy sẽ chọn cứng rắn, không ngờ trong giây lát cũng đột nhiên thay đổi 360 độ. Cẩn thận hỏi Gu Won xem anh ấy có cần người cầm đồ không. Dù anh có từ chối tôi cũng sẽ không tức giận. Bạn có cần người giúp đỡ mang hành lý giúp? Bạn trông không khỏe, hành lý khá nặng, điều này là không cần thiết, cảm ơn bạn nhiều. Cả hai cúi chào nhau ở sảnh sân bay. Tình cảnh này xem ra cực kỳ giống bái đường. Gu Won từ từ đứng thẳng lên, quay lại nhìn hai người đang nấp sau cây cột. Hai bạn. Chẳng mấy chốc ba người đã đến địa điểm quay phim. Gu Won lên chiếc xe sang trọng do công ty chuẩn bị. Đôi mắt của John Sik Giang mở to khi nhìn thấy cảnh này. Cả đời cô chưa bao giờ ngồi trên chiếc xe cao cấp như vậy. Bây giờ chỉ là một hình phạt nhỏ nhưng là một lời cảnh cáo. John Sik Giang và thư ký Lu nhìn chiếc xe thể thao lao đi, không có nơi nào để diễn tả sự mất mát trong trái tim cô. Gu Won lái xe qua bờ biển vô tận. Cảnh này đẹp như một bức tranh. Còn John Sik Giang và thư ký Lu khốn khổ, chỉ có thể ngồi trong taxi đông đúc. Có sự tương phản rõ rệt giữa hai bên. Ngay sau đó nhiều người đã đến khách sạn. Gu Won nhận được cuộc gọi ngay khi vừa vào phòng, cuộc gọi từ cha của anh. Đó là một kênh tài chính có thể được nhìn thấy trên toàn thế giới. Mặc dù sự kiện này là để quảng cáo, nhưng nó cũng tượng trưng cho việc con sắp đứng trên chiến tuyến kinh doanh. Hình ảnh của con, nó cũng sẽ ảnh hưởng đến giá cổ phiếu của tập đoàn Kinh Đông của chúng ta. Tóm lại chỉ một câu, để Gu Won không bị mất mặt. Chủ tịch nói xong liền cúp điện thoại. Gu Won lắng nghe tiếng bíp bên tai, trong lòng anh cảm thấy rất bất lực. Ở phía bên kia, John Sik Giang đã hoàn toàn đắm chìm trong khung cảnh. Sau một đêm nghỉ ngơi tại khách sạn, ngày hôm sau là ngày phỏng vấn. John Sik Giang đang trang điểm, một nhân viên đã tìm thấy cô ấy, bảo cô ấy biết một lúc dựa theo sử dụng thông tin đã sửa đổi để tạo chương trình. John Sik Giang đột nhiên trông bối rối, nhưng cô ấy chỉ là nhân viên, cô không có quyền hỏi về những điều này. Họ không hề biết rằng thông tin này đã thay đổi. Chính chị gái của Gu Won đã nhờ người làm nó. Sau đó dưới tiêu điểm của đèn flash, Gu Won xuất hiện điển trai trong bộ vest. John Sik Giang không thể không bị mê hoặc bởi nó. Đi kèm với tiếng chim hót trong trẻo và gió biển, đạo diễn thông báo phim đã chính thức bắt đầu. John Sik Giang mỉm cười chào khán giả trong phòng phát sóng trực tiếp, sau đó giới thiệu danh tính của Gu Won. Các đồng nghiệp trong khách sạn đều mê mẩn trước vẻ đẹp trai của Gu Won. Mọi thứ diễn ra tốt đẹp lúc đầu. Ai biết rằng John Sik Giang đã hỏi về mẹ của Gu Won dựa trên thông tin đó. Đối phương đột nhiên thay đổi sắc mặt, nhưng người chị ở khách sạn nhìn có vẻ tự hào, bởi vì Gu Won chưa bao giờ được gặp mẹ kể từ khi sinh ra. Không còn nghi ngờ gì nữa, mẹ anh chính là vảy ngược. Gu Won hồi lâu không trả lời. John Sik Giang chợt có một dự cảm không lành trong lòng. Giây tiếp theo, Gu Won đứng dậy rời đi. Cảnh tượng này khiến tất cả mọi người như chết lặng tại chỗ. Thư ký Lu bước tới ngăn Gu Won lại, nhưng lại bị đối phương từ chối. Đạo diễn lúc này như kiến ngồi trong nồi lẩu, tiếp tục ra hiệu cho John Sik Giang để cô ấy nói điều gì đó để xoa dịu mọi chuyện. Có vẻ như hội trưởng đột nhiên có việc gấp đột nhiên cần giải quyết. Tôi nghĩ anh ấy chắc chắn không biết rằng đây là buổi phát sóng trực tiếp. Khi anh ấy quay lại, tôi sẽ nhắc anh ấy rằng đây không phải là buổi phát sóng video. John Sik Giang khéo léo giải quyết sự bối rối. Sau đó cô ấy giới thiệu mẹ mình, khéo léo làm tròn chủ đề. Các đồng nghiệp trong khách sạn khen ngợi cô vì sự dũng cảm khi đối mặt với nguy hiểm. Ngày được ở bên mẹ là ngày hạnh phúc nhất đối với tôi. Tôi thậm chí còn mơ ước được sống trong khách sạn đến hết đời, và khách sạn đó là khách sạn King. Kể từ ngày đó, khách sạn King trở thành đối với tôi. Đó là niềm hạnh phúc và ước mơ của tôi. John Sik Giang kể câu chuyện của cô và mẹ cô đã gây được tiếng vang với nhiều người. Chủ tịch cũng nhìn John Sik Giang với ánh mắt ngưỡng mộ. Bên kia, Gu Won đang một mình bước đi trên con đường rừng, cơn giận trong lòng không nơi nào trút được. Anh ấy hiểu rằng chị gái anh ấy đã làm tất cả những điều để anh làm hỏng buổi phát sóng trực tiếp này, do đó mất quyền thừa kế khách sạn. Nhớ lại tất cả những điều chị anh đã làm với mình, đôi mắt của Gu Won dần dần đỏ lên, buồn cười quá. Sau đó anh quay lại hiện trường vụ nổ súng. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Chị anh không khỏi thay đổi sắc mặt khi nhìn thấy điều này. Việc đầu tiên Gu Won làm khi trở về, chỉ cần lấy đi thông tin trong tay John Sik Giang. Anh đã thấy tất cả các câu hỏi về mẹ ở trên. Gu Won trực tiếp ném tấm thiệp đi. Bỏ qua những câu hỏi trẻ con này, hãy hỏi tôi điều bạn thực sự tò mò. John Sik Giang nhìn quanh một lúc,
mỉm cười hỏi anh có thích hoàng hôn không. Gu Won nhìn theo ánh mắt của cô. Có hoàng hôn trên bầu trời, đây có phải là nơi để ngắm hoàng hôn không? Chúng ta hãy đi ngắm hoàng hôn. Hành vi khó hiểu của Gu Won khiến đạo diễn bối rối. Chon Sik Giang thở dài bất lực. Sau đó cô đứng dậy đi đến bên cạnh Gu Won. Khi bạn quay lưng lại với máy ảnh, cả hai đều đang nhăn mặt với nhau. Nhưng dưới ánh mặt trời lặn, lưng của hai người trông giống nhau đến bất ngờ. Việc quay phim sẽ kết thúc sớm, Chon Sik Giang yêu cầu Gu Won giải thích. Cô hỏi tại sao lại xấu hổ trước đám đông. Ai có thể ngờ rằng Gu Won lại kiêu ngạo đến vậy. Chon Sik Giang chỉ là một nhân viên nhỏ, tôi không có quyền tự trách mình. Những điều này có thể là tầm thường đối với bạn, nhưng một nhân viên nhỏ như tôi có thể mất việc. Tại sao bạn làm việc chăm chỉ như vậy? Có rất nhiều khách sạn ngoài đây. Chon Sik Giang không khỏi mỉm cười khinh thường, chế nhạo Gu Won, con trai chủ tịch, sinh ra với vô số của cải. Làm thế nào bạn có thể hiểu được cảm xúc của cô ấy với tư cách là một công việc chỉ là trò tiêu khiển của bạn? Nhưng xin đừng cản trở tôi không muốn bị ném đá đến chết bởi những viên đá bạn ném cho vui. Lúc này, Gu Won bất ngờ tiếp cận Chon Sik Giang, khoảng cách giữa hai người lúc này gần đến mức đáng sợ. Gu Won nói với Chon Sik Giang với vẻ mặt lạnh lùng, tôi chỉ muốn hỏi bạn, bạn biết bạn hôm nay những loại đá nào đã được ném vào tôi? Chon Sik Giang choáng váng ngay tại chỗ. Đúng lúc này thư ký Lu Common Sense đột nhiên xuất hiện, cười nói buổi phát sóng trực tiếp hôm nay đã trở thành chủ đề tìm kiếm nóng, ngay cả bức ảnh cuối cùng của cả hai cùng nhau cũng được đón nhận nồng nhiệt. Gu Won và Chon Sik Giang vẫn đang nhìn nhau chăm chú. Thư ký Lu chỉ muộn màng nhận ra rằng bầu không khí có gì đó không ổn, hỏi họ chuyện gì đã xảy ra. Ngày mai chỉ có một lần và nó sẽ kết thúc trong vòng 1 giờ. Điều đó quá khó. Chụp ảnh không phải chuyện đùa, tôi đã nói rất rõ ràng, không thể giúp được sao sếp. Tôi thực sự không thể chịu được tính khí thất thường của anh ấy. Ngày mai anh cũng sẽ chúng ta chỉ cần chụp vài tấm ảnh. Chủ tịch đưa nữ nhân viên đi chụp ảnh quảng bá công ty, nhưng họ đã chụp nhiều bức ảnh liên tiếp. Họ thậm chí còn chưa nhìn thấy nụ cười của chủ tịch lấy một lần. Ngay cả cử chỉ yêu thương cũng cứng đơ như robot. Hãy thể hiện tình yêu của bạn và làm cho thế giới tràn ngập tình yêu. Thế thôi. Ngón trỏ của CEO giống như cột thu lôi, anh choáng váng như muốn xuyên thủng bầu trời. Nhiếp ảnh gia muốn làm chủ tịch mỉm cười, không ngờ đối phương vừa đánh rơi chiếc cuốc rồi bỏ đi. Chon Sik Giang trêu Gu Won chắc hẳn đã phẫu thuật thẩm mỹ, đó là lý do tại sao anh không dám nở nụ cười. Những lời này gần như khiến Gu Won tức giận. Khuyết điểm duy nhất của tôi là tôi có thể làm bất cứ điều gì. Tôi hiểu, bạn có thể làm mọi thứ trừ việc cười. Tôi đã nói tôi không muốn, thế thôi sao? Không để Chon Sik Giang tiếp tục cười nhạo chính mình, Gu Won dưới sự hướng dẫn của nhiếp ảnh gia, anh nở nụ cười đẹp trai nhất. Hãy đến và cười. Chủ tịch, làm ơn đừng để lộ bộ mặt giễu cợt của bạn. Gu Won không ngờ lại bị tát vào mặt nơi công cộng. Anh ta ngay lập tức kết thúc vụ nổ súng trong sự tức giận, vừa rời khỏi hiện trường. Nhiếp ảnh gia bây giờ đang phát điên, khiếu nại điên rồ với trợ lý. Tôi biết cậu bé đó sẽ như thế này, chúng ta nên làm gì? Bạn không thể thay đổi mô hình. Nhiếp ảnh gia, tôi nghĩ cái này sẽ hiệu quả. Trợ lý bảo dùng hình ảnh đẹp để khoe, chỉ cần nâng khóe miệng Gu Won cho cân xứng. Nhiếp ảnh gia đã nghi ngờ về điều này, nhưng bây giờ không còn cách nào khác. Anh chỉ biết bịt mũi và chấp nhận. Sau đó, cả hai được sắp xếp ra biển để tiếp tục chụp ảnh. Nghe nói thư ký Lu Common Sense không cần đi biển. Cả Gu Won và Chon Sik Giang đều rất ghen tị. Thư ký Lu Common Sense, bạn có thể đi cùng tôi không? Tôi thực sự không muốn đi với anh ấy một mình. Tôi cũng thực sự không muốn đi một mình với bạn. Tôi cũng mong muốn được đi du lịch cùng hai bạn nhưng tiếc là không thể. Thư ký Lu nói rằng anh ấy không thể làm gì được, vì anh còn nhiều việc phải giải quyết. Chon Sik Giang không muốn bỏ cuộc dễ dàng, nhìn về phía xa nghĩa là trời sắp mưa. Tôi sợ điều gì đó có thể xảy ra nếu tôi ra biển chụp ảnh trong thời tiết này. Không ngờ thư ký Lu lại nói đã xác nhận dự báo thời tiết. Chon Sik Giang ngay lập tức thất vọng. Thư ký Lu lo lắng nhất cho Gu Won. Trước khi đi đã nhắc nhở người kia, chắc chắn rằng bạn mỉm cười. Tôi cầu xin chủ tịch. Thư ký, bạn đang muốn bị đánh à? Hãy cẩn thận và an toàn. Cho dù họ có miễn cưỡng đến đâu, công việc chụp ảnh vẫn cần phải hoàn thành. Gu Won bắt được cá với vẻ mặt lạnh lùng, theo yêu cầu mạnh mẽ của nhiếp ảnh gia. Hai người họ đang thực hiện nhiều tư thế khác nhau, chẳng phải con cá ngói đó quá nhỏ sao? Chỉ cần sử dụng phần mềm chỉnh sửa ảnh để phóng. Có vẻ như cả hai đã hoàn toàn từ bỏ Gu Won, sẵn sàng sử dụng công nghệ cao để hoàn thành công việc. Gu Won lắc con cá lên xuống, trái phải. Chon Sik Giang tỏ ra ngạc nhiên khi hợp tác. Con cá này to và nặng, hãy nhớ hai đặc điểm này. Vâng, nó rất nặng. Hãy trở lại, cố gắng hơn nữa. Họ không biết đã bao lâu rồi, sự kiên nhẫn của Gu Won đã hết. Chỉ cần ném cá xuống biển. Xung quanh im lặng. Anh thả cá. Nặng quá. Hãy về nhà thôi. Việc quay phim kết thúc. Cảm ơn cả hai vì đã làm việc chăm chỉ. Chon Sik Giang không khỏi trợn tròn mắt khi nhìn thấy điều này, vì cô chưa từng thấy ai kiêu ngạo như anh. Tuy nhiên, trên đường về, một số người thuyền trưởng bất ngờ bước ra khỏi cabin. Có điều gì đó không ổn với chiếc thuyền. Thời tiết có vẻ cũng không tốt. Anh muốn chuyển đến đảo Gabao để tránh gió. Lúc này Gu Won chỉ muốn nhanh chóng rời đi, vì thế anh trực tiếp cự tuyệt đề nghị của thuyền trưởng. Không ngờ thuyền trưởng lại trực tiếp chống lại anh, chứng tỏ nếu Gu Won thực sự muốn quay lại, sau đó tự bơi về. Sau đó anh trở về cabin một mình. Gu Won không thể làm gì được, anh chỉ có thể chọc vào lưng Chon Sik Giang, bảo cô chèo thuyền nhanh lên. Tôi bạn phải làm theo chỉ dẫn của sếp. Đi nhanh lên. Chon Sik Giang thực sự muốn đấm Gu Won vào lúc này, nhưng vì đối phương là ông chủ của cô ấy chỉ có thể đi lên và nói chuyện với thuyền trưởng.
Không ngờ cô lại bị đối phương trực tiếp từ chối. Cho Xích Giang không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đóng vai trò là người phát ngôn. Anh ấy không đồng ý. Vậy hãy nói với anh ấy rằng tôi cũng không đồng ý. Không được. Anh ấy nói không, nếu bạn thực sự muốn quay trở lại, hãy tự mình bơi về. Gu Quân quay đầu nhìn biển cả vô tận. Mặc dù anh ấy có thể bơi, nhưng bơi về bờ từ giữa biển, nó quá khó. Cuối cùng anh không còn cách nào khác ngoài thỏa hiệp, đợi thuyền trưởng đưa hai người vào bờ đảo. Anh nhiệt tình giới thiệu các khách sạn trên đảo cho họ. Đi lên con đường này và bạn sẽ thấy một túp lều. Họ phải ở lại đó đêm nay, đó là khách sạn tốt nhất ở Galapagos. Bạn phải đến đó. Được rồi, cảm ơn. Thuyền trưởng nói xong liền rời đi trước. Cho Xích Giang bây giờ đã mệt và đói rồi, cô chỉ muốn tìm khách sạn mà thuyền trưởng nhắc đến càng sớm càng tốt. Gu Quân lấy điện thoại di động ra và muốn gọi điện. Không ngờ anh phát hiện trên đảo không có tín hiệu, ngoài ra còn có tiếng gầm của nhiều loại quái thú xung quanh. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng anh. Gu Quân sợ hãi đến mức lập tức đuổi kịp Cho Xích Giang do thiếu ánh sáng trên đảo. Vì vậy họ phải lấy điện thoại di động ra và bật đèn pin để dò đường. Gu Quân chưa bao giờ đến vùng quê thế này, ngay cả khi bước đi, anh gần như ngã sấp mặt. Đợi một lát, có nên không? Đúng đó. Tại sao bạn lại sợ hãi? Không. Trong từ điển của tôi không có từ sợ hãi. Nếu tôi sợ, tôi sẽ đi phía trước giống như bạn. Không ngờ lời nói vừa ra khỏi miệng, anh giật mình trước sự xuất hiện bất ngờ của gà bay. Cho Xích Giang không khỏi trêu chọc Gu Quân. Người to lớn như vậy lại sợ gà bay. Ban đầu tôi không hề sợ hãi. Đó là vì tôi ghét chim. Vậy bạn có muốn dẫn đường không? Nếu sợ thì cứ nói đi. Điều đó không có gì đáng xấu hổ. Như tôi vừa nói, chắc chắn không phải vì tôi sợ. Để chứng minh mình không sợ bóng tối, Gu Quân dũng cảm bước về phía trước. Vừa đi vừa khoa tay múa chân bằng nắm đấm và có vẻ đàng hoàng. Thật tiếc là ngay giây tiếp theo đã mất điện. Chuyện gì đã xảy ra với anh ấy? Đợi đến khi Gu Quân tỉnh lại, nhìn thấy chính mình trong một căn phòng xa lạ, ngoài ra còn có những biểu tượng kỳ lạ được vẽ trên tường. Đúng lúc anh đang bối rối, thấy thêm vài chiếc mặt nạ xiếc. Điều này khiến anh sợ hãi. Đúng lúc này, phía sau đột nhiên vang lên một giọng. Anh quay lại và nhìn, anh tìm thấy một bà già đang mài dao và trao cho anh một nụ cười hiền hậu. Gu Quân lập tức sợ hãi. Anh vội vã chạy ra khỏi cửa, rồi tình cờ anh gặp một ông già cầm rìu. Gu Quân cảm thấy như mình đã vào hang sói, hét lớn tên Cho Xích Giang, nhưng không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Khi anh nhìn thấy cánh cửa mở, anh lao ra ngoài không chút do dự. Kết quả là anh bị vấp và ngã xuống đất, nhưng thân thể Gu Quân bị tàn tật, tâm trí lại leo ra ngoài bằng cả hai tay. Không ngờ mới đi được vài bước anh lại đụng phải một đôi giày khác. Làm thế nào bạn bò ra khỏi đó? Cái gì? Ôi, cậu đã tỉnh dậy rồi. Gu Quân thấy thế liên tục rút lui. Anh sợ rằng cuộc sống của mình sẽ được quyết định ở đây. Bà cụ không khỏi cười nhạo Gu Quân, trông có vẻ là một người đàn ông vạm vỡ. Không ngờ tôi lại sợ hãi như một chú cún con. Cho Xích Giang cười khinh thường, xoay người và bưng thức ăn trên tay ra bàn. Lời cằn nhằn của bà vẫn chưa kết thúc. Có vẻ như vợ cậu còn phải trải qua nhiều khó khăn phía trước. Vợ tôi? Sau này cậu nên cõng cô ấy trên lưng thường xuyên hơn nhé. Cậu bị ngất trên đường đi. Cô ấy đã bế cậu suốt chặng đường đến đây và chỉ để cậu nằm xuống nghỉ ngơi. Cậu có biết cô ấy đã phải chịu đựng bao nhiêu không? Juna cũng vang vọng, nói rằng đây là lần đầu tiên cô nhìn thấy một người có thể bị người sống dọa chết. Lòng can đảm của anh nhỏ đến đáng sợ. Gu Quân nhanh chóng đứng dậy, hỏi Cho Xích Giang đây là đâu. Đây là khách sạn cao cấp nhất đảo này, cũng là nhà hàng ngon nhất. Bạn ở đây để hưởng tuần trăng mật phải không? Không không. Cả hai đều nhìn thấy sự chán ghét trong mắt nhau. Bà già hỏi lại họ có đi du lịch không. Cho Xích Giang nhanh chóng làm sáng tỏ mối quan hệ với Gu Quân, nghĩa là hai người họ chỉ là cấp trên và cấp dưới bình thường. Than ôi, cô thư ký sẽ trở thành người yêu, còn người yêu sẽ trở thành cha của đứa trẻ. Con không muốn ngẫu nhiên kết giao với mèo và chó đâu bà ơi. Làm sao tôi có thể là một con mèo hay một con chó? Tôi nên là người nói điều này. Vâng, tôi nghĩ vậy. Câu trả lời chiếu lệ của Cho Xích Giang khiến Gu Quân tức giận. Anh ấy một lần nữa nhấn mạnh rằng anh ấy không phải là mèo hay chó, nhưng Cho Xích Giang vẫn như vậy. Các bạn có thể tán tỉnh lại sau. Chúng ta hãy cùng nhau uống một ly. Nó không phải như vậy, nó không phải như vậy. CEO và nữ thư ký mắc kẹt trên hoang đảo khi đi du lịch. Một ông già khác đã lừa anh ta. Bà già đưa rượu ra, khẳng định rằng sau khi vợ uống rượu, cô sinh liên tiếp 8 đứa con. Cho Xích Giang chỉ có thể cười ngượng nghịu. Bạn có thể uống được không? Khả năng uống rượu của anh ấy có lẽ không tốt lắm do khả năng uống rượu. Hãy rót cho cháu một ly nhé. Những lời này vừa nói ra, ý chí chiến thắng của Gu Quân trong nháy mắt dấy lên. Anh mạnh dạn lấy ra một cái tô lớn và bảo bà già múc đầy. Nhìn thấy điều này, Cho Xích Giang cũng không chịu. Bà già phải chia một bát. Không ngờ vừa vào miệng đã cảm thấy say khướt, nhưng không thể quay đầu lại khi đã rút cung. Hai người chỉ có thể cầm cự mà uống hết trong một hơi. Than ôi, rượu này yếu quá. Càng uống càng thấy mượt. Nó giống như việc uống nước. Cháu muốn nạp thêm nước, rót thêm rượu cho tôi nữa nhé. Cả hai đang quyết tâm phân định thắng thua đêm nay. Tuy nhiên, sau 3 đợt uống rượu, họ ngay lập tức say. Cho Xích Giang say rượu trông thật ngu ngốc. Tôi đã bảo bạn đừng cười. Tôi không cười với bạn. Không muốn xem thì đừng xem. Cho Xích Giang không khỏi phàn nàn rằng Gu Quân quá khó hòa đồng. Chỉ là người phàn nàn.
Tuy nhiên, Gu Won cho biết kể từ khi Chon Sik Giang không có gì suôn sẻ với anh ấy. Sau đó, anh thân thiết hơn với Chon Sik Giang dưới cảnh cáo cô đừng bao giờ xuất hiện trước mặt anh nữa. Không ngờ Chon Sik Giang lại tát thẳng vào anh, "Đừng ra lệnh cho tôi, đây không phải là một công ty." "Xin chào, thế còn, vừa rồi sao cô dám mắng tôi?" "Sao cậu dám nói nhảm?" "Nhảm nhí." Cư Nguyên lập tức xấu hổ tức giận, để Chon Sik Giang không hối tiếc bởi vì anh ấy không như vậy, một người mà cô ấy có thể đối xử theo ý mình. Chon Sik Giang nói mọi người đều bình đẳng. Nếu người như Gu Won có tiền thì có thể giả làm chú. Cô ấy đã nhìn thấy rất nhiều trong 7 năm cô ấy làm việc. Bạn thật hôi hám. Thấy Chon Sik Giang tự đặt cho mình một biệt danh, Gu Won không chịu thua kém. Sau khi suy nghĩ một lúc, anh đặt tên cho nó là Tia Giao. Phải nói rằng hai biệt danh này khá sinh động. Chon Sik Giang không quan tâm đến điều này chút nào, bởi vì cô ấy không thể tự giúp mình. Cô luôn cười. Hãy mỉm cười ngay cả khi bạn cảm thấy khó chịu hay buồn bã. Nhưng tại sao bạn lại không thích cười? Vì mọi người đều đeo mặt nạ, mọi thứ đều sai. Tôi tin rằng trong số đó phải có những người chân thành, thật tình cảm. Chon Sik Giang nhìn cối xay gió trên tường rồi lại cười. Gu Won đã bị nụ cười của cô mê hoặc rất lâu. Anh cảm thấy chắc hẳn mình đã say và mê sảng. Nếu không thì tại sao bạn lại nghĩ bầu trời đẹp một cách giả tạo? Thế là Chon Sik Giang bị cấm cười nữa. Nhưng bây giờ không phải là giờ làm việc. Tại sao tôi không thể cười khi tôi muốn? Sau này, kể cả khi không phải giờ làm việc, bạn bị cấm cười trước mặt tôi. Chon Sik Giang cảm thấy vô cùng đau khổ. Hai người chia tay không vui. Họ bước vào cái gọi là dãy phòng sang trọng và chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau Chon Sik Giang thức dậy sớm, không ngờ cô lại không đứng vững khi cười tất. Cô ấy thực sự đã rơi thẳng vào người Gu Won bên cạnh. Bây giờ thật xấu hổ, nụ cười giả tạo. Đã đến lúc bạn phải tỉnh dậy rồi. Nhận ra tối qua hai người ở cùng phòng. Chon Sik Giang ngay lập tức đứng dậy trong hoảng loạn, hỏi tại sao Gu Won lại ở đây. Đây rõ ràng là phòng của tôi. Và bà già đã nói điều đó đêm qua. Có một cánh cửa ở mỗi phòng trong số 2 phòng. Gu Won chỉ vào tấm biển trên tường. Ở trên nói rằng các cặp đôi ở cùng một phòng. Khi có người lạ nhận phòng, hãy tách các phòng thành 2. Phải nói rằng bà cụ cũng là một thiên tài kinh doanh. Nhìn thấy Gu Won đứng dậy tiến lại gần, Chon Sik Giang co ro trong góc và không dám cử động. Bạn đang làm gì thế? Hóa ra Gu Won chỉ muốn đưa tay ra mở cửa sổ. Chon Sik Giang quay lại và kìm nén sự thất vọng trong lòng. Sau đó, Gu Won mượn xe đạp của ông già, đưa Chon Sik Giang đi vòng quanh đảo. Cả hai trông như một cặp đôi trẻ thực sự. Sau hành trình ngắn ngủi này, Gu Won đã nảy sinh tình cảm với Chon Sik Giang trước mặt anh. Tuy nhiên, khi cả hai trở về nơi ở, phong cách của họ đã thay đổi. Bà nói bao nhiêu? 675.000 won. Cách tính. Chon Sik Giang không thể tin vào tai mình. Các bữa ăn, đồ uống và chỗ ở qua đêm, bà già thực sự muốn tính phí cho họ 670.000 won. Chon Sik Giang không ngờ nơi này hóa ra lại là tiệm đen. Nhưng tối qua chúng tôi chỉ có một phòng. Tối qua hai người có ngủ cùng nhau không? Không có. Bà già cảm thấy tự tin khi nhìn thấy điều này, mỉm cười để thể hiện họ chấp nhận thẻ tín dụng. Gu Won ngu ngốc và có nhiều tiền chỉ muốn ra đi. Thế là anh lấy điện thoại ra và chuẩn bị quẹt thẻ. Nhưng bà già không hiểu thanh toán điện tử. Bà lầm tưởng rằng hai người họ muốn vỡ nợ. Đúng lúc đó thuyền trưởng đột nhiên xuất hiện. Chon Sik Giang tưởng rằng một vị cứu tinh đã đến. Không ngờ đối phương vừa mở miệng, ánh mắt của cô liền tối sầm. Tối qua các bạn đã ăn uống vui vẻ và ngủ rất vui vẻ. Bạn đang nghi ngờ và muốn vỡ nợ phải không? Cái gì? Mẹ, họ không trả tiền à? Hóa ra thuyền trưởng và bà già thực chất là một gia đình. Anh ta cố tình cho rằng con tàu có vấn đề, đưa Gu Won và Chon Sik Giang ra đảo, chỉ để kiếm thật nhiều tiền. Tôi tưởng bạn là một thiếu gia xuất thân. Bạn thậm chí muốn vỡ nợ với số tiền nhỏ này. Dù sao đi nữa, tôi sẽ không chèo thuyền nếu bạn không trả tiền. Thuyền trưởng trông như lợn rừng không sợ nước sôi. Gu Won đã rất bất lực. Anh vừa định gọi cho trợ lý của mình và yêu cầu trợ lý chuyển tiền, nhưng Chon Sik Giang đã giơ tay ngăn anh lại, bởi vì cô đã nghĩ ra cách để sửa chữa anh rồi. Bà ơi, căn phòng chúng tôi ở tối qua, mặc dù đây là dãy phòng sang trọng nhất ở đảo Gapo, so với khách sạn King của chúng tôi, 100.000 won là đủ cho một đêm nghỉ. Số tiền tối đa không được vượt quá 150.000 won. Chon Sik Giang sử dụng cái lưỡi sắc bén của mình, giảm giá thành công một nửa. Gu Won cũng ấn tượng sâu sắc trước sự quyến rũ của Chon Sik Giang. Sau đó hai người trở về bằng thuyền. Gu Won hỏi cô tại sao cứ mặc cả. Chon Sik Giang nhờ anh ấy mua đồ. Bạn có thanh toán trực tiếp không? Thấy Gu Won gật đầu, Chon Sik Giang chỉ nói lý do của mình. Người ta thường hỏi, kiểm tra xem giá cả có hợp lý không và có quá đắt không, và liệu bạn có đủ khả năng chi trả hay không. Bà tôi dạy tôi hiểu giá trị của đồng tiền. Rõ ràng là họ muốn lừa dối khách hàng. Gian lận là hành vi không được khuyến khích. Gu Won chăm chú nhìn Chon Sik Giang. Tình cảm của anh dành cho cô ấy ngày càng lớn mạnh trong trái tim. Chẳng mấy chốc hai người đã trở về nhà. Chon Sik Giang kể về trải nghiệm của mình trên đảo. Các bạn gái của cô đều tò mò về tính cách của Gu Won. Chon Sik Giang suy nghĩ cẩn thận một lúc. Các bạn gái của cô đã bị sốc bởi những gì họ nghe. Anh ấy là một kẻ vô lại vô giá trị. Còn ngoại hình của anh có vẻ như anh ấy không có tương lai. Tuy nhiên, người bạn thân nhất của cô lại khẳng định rằng Gu Won là người thừa kế của gia đình có nhiều tiềm năng. Chon Sik Giang hoàn toàn đồng ý với điều này. Mặt khác, Gu Won được bố gọi về nhà, mỗi lần mở miệng là bị mắng, bởi vì anh ấy đột ngột rời khỏi hiện trường trong buổi phát sóng trực tiếp trước đó. Nếu Chon Sik Giang không xử lý đúng cách, khách sạn vẫn chưa biết mức độ thiệt hại sẽ như thế nào. Dù sao thì kết quả cũng tốt. Con sẽ tiếp tục thể hiện tính nóng nảy của mình trong bao lâu. Người cha chế giễu sự ngây thơ của Gu Won. Đối với một gia đình tài phiệt như họ, chỉ có tiền là có thật. Tuy nhiên, Gu Won vẫn không ăn năn. Người cha giận dữ rời khỏi phòng. Chị gái anh nở một nụ cười hài lòng khi nhìn thấy điều này. Lâu rồi cậu chưa về nhà, nghỉ ngơi thật tốt nhé. Mặc dù cậu có thể bị đuổi sớm,
Tôi đã nói cậu không cần phải sợ tôi. Google cho biết anh không muốn theo đuổi vấn đề của buổi hỏi đáp trực tiếp, nhưng sự khiêu khích liên tục của chị gái, sự kiên nhẫn của anh sắp cạn kiệt. Anh ấy đã cảnh báo chị gái mình đừng chọc giận anh ấy, nhưng đối phương lại không hề coi trọng anh ta chút nào, quay người rời đi với nụ cười khinh thường. Ngày hôm sau, chủ tịch đến văn phòng kiểm tra công việc. Ông không chỉ khen ngợi khả năng thích ứng của John Sik Giang trong buổi phát sóng trực tiếp, ông cũng dành cho cô những lời khen ngợi cao nhất cho công việc của mình. Bạn nên được chuyển đến Kinh Đừng. Bạn là nhân viên xuất sắc khách sạn chúng tôi. Tất nhiên, cô ấy nên được chuyển lên hàng đầu để thể hiện tài năng của mình. John Sik Giang được thăng chức trực tiếp lên nhân viên cấp cao của khách sạn, và Google chăm chú nhìn vào bức ảnh của John Sik Giang, vô thức tập môi cười. Không ngờ thư ký Lu đột nhiên xuất hiện. Anh sợ hãi đến mức Google nhanh chóng tắt máy tính, hỏi đối phương tại sao lúc vào không có cửa. Bản thân thư ký cũng cảm thấy đau lòng. Tôi đã gõ cửa hàng chục lần, bạn mải xem ảnh đến mức không nghe thấy tiếng gõ cửa. Ngoài ra đội ngũ sẽ chọn lọc những bức ảnh, vì vậy bạn không cần phải mất thời gian tìm kiếm. Google bỗng nhiên có một tia cảm hứng. Báo cáo công việc của thư ký Lu bị gián đoạn. Hỏi đội PR xem họ đã chọn ảnh xong chưa. Nghe câu trả lời tích cực, anh ấy chỉ nói muốn xem lại những bức ảnh. Tấm lòng của anh ai qua đường cũng biết. Mục đích cơ bản là xem ảnh đẹp của John Sik Giang. Cứ tưởng mình sẽ nhìn thấy ảnh trai đẹp, gái đẹp, không ngờ hình nào cũng lạ. Đây là cá ngói hay cá voi? Con cá đó không phải là vấn đề, bạn sẽ thấy biểu hiện của riêng bạn. Thư ký Lu nói nhiếp ảnh gia thực sự rất giỏi. Họ thậm chí còn sử dụng phần mềm chỉnh sửa ảnh để giúp anh phẫu thuật thẩm mỹ. Google lại không vui chút nào, nhìn nụ cười trông giống như thước đo góc. Anh ước gì có thể đánh chết anh ta. Hãy đi gọi nhiếp ảnh gia ngay lập tức. Nhiếp ảnh gia, đưa anh ấy đến gặp tôi. Cô gái được bạn trai đưa đi họp lớp, nhưng bạn trai chỉ quan tâm đến việc vui vẻ với các bạn nữ cùng lớp, hoàn toàn để cô gái một mình. Cô gái lạc lối đã phải lặng lẽ ra đi. Không ngờ điều này lại khiến bạn trai cô cảm thấy rất xấu hổ. Tức giận, anh lập tức đề nghị chia tay. John Sik Giang chưa bao giờ nghĩ mối tình đầu của mình lại kết thúc như thế này. Cô buồn và chọn đi leo núi để bình tĩnh lại. Thật bất ngờ, trời đột nhiên đổ mưa to. John Sik Giang bị mắc kẹt trên núi vì không mang theo ô, không có ai trên đỉnh núi lớn. John Sik Giang không khỏi khóc vì sợ hãi. Ở phía bên kia, Google đang cầm ô và chuẩn bị xuống núi, vô tình tìm thấy John Sik Giang đang ngâm mình dưới mưa. Thế nên anh đã ân cần bước tới che mưa cho cô. John Sik Giang chỉ cảm thấy đôi mắt mình bị bao phủ bởi một bóng tối. Cô quay lại và nhận ra đó chính là chủ tịch công ty. John Sik Giang phớt lờ nỗi sợ hãi và muốn rời đi. Ai có thể ngờ rằng giây tiếp theo chân trái của cô lại vấp phải, nhảy thẳng vào vòng tay đối thủ đó mõ. Hai người nhìn nhau. Thời gian dường như đứng yên tại thời điểm này. Thế là cậu cũng khóc à? Tôi cho phép bạn bây giờ. Hãy cứ như thế này nhé. Hiện tại mưa càng ngày càng nặng hạt, đường xuống núi hẳn phải đặc biệt khó khăn. Sau khi bàn bạc, cả hai quyết định đợi đến khi trời tạnh mưa mới rời đi. Trong quá trình trò chuyện, CEO biết tin John Sik Giang và bạn trai chia tay, anh thầm vui mừng trong lòng. Hóa ra kể từ khi John Sik Giang mới đến làm việc tại công ty, Google đem lòng yêu cô nàng tự tin và hào phóng. Nhưng khi anh chuẩn bị thú nhận tình yêu của mình, nhưng phát hiện đối phương đã có bạn trai, thế nên anh chỉ có thể chôn sâu tình yêu này vào tận trái tim mình. Giờ đây cuối cùng tôi cũng có cơ hội. CEO nóng lòng muốn bắt đầu theo đuổi John Sik Giang ngay lập tức. Trời xanh dường như đã nghe thấy giọng nói của CEO. Cơn mưa tầm tã dần trở nên nhẹ hơn. Đi thôi, tôi sẽ đưa bạn về nhà. Không sao đâu, tôi có thể tự về được. Lên xe. John Sik Giang không thể cưỡng lại được CEO và phải lên xe của anh đi. Cả hai đều không nói một lời nào. Kiệt sức, John Sik Giang nhanh chóng chìm vào giấc ngủ sâu. Google tận dụng thời cơ để chờ đèn xanh, bật chức năng sưởi ghế. Sau đó giảm âm lượng của dàn âm thanh trên ô tô. Cuối cùng, anh lấy chiếc áo khoác từ ghế sau ra và đắp cho John Sik Giang. Toàn bộ quá trình được thực hiện vô cùng cẩn thận, sợ đánh thức người con gái anh yêu. Sau đó Google đậu xe bên đường, đi siêu thị mua quần áo. Rốt cuộc vừa rồi cả hai người đều bị mắc mưa ngay khi chọn quần áo. CEO cố tình mua đồ đôi, ngay cả đôi giày cũng được đo trực quan. Cá nhân lựa chọn kích thước phù hợp. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, anh vừa đánh thức John Sik Giang, đưa cho John Sik Giang một chiếc túi. Cho bạn. Đây là cái gì? Tôi nghĩ hiện tại không phù hợp với bạn, chỉ cần vứt nó đi sau khi bạn mặc nó. Đợi đã. Tối nay sếp, đi ăn nhé. Hôm nay là sinh nhật của bạn. John Sik Giang sững sờ tại chỗ trong giây lát, không hiểu sao đối phương biết hôm nay là sinh nhật cô ấy. Sau khi cô thay quần áo và đến nhà hàng, lúc này cô mới nhận ra hai người họ đang mặc đồ đôi. Cô muốn rời đi ngay lập tức nhưng bị giữ lại. Người khác sẽ nghĩ họ là một cặp khi nhìn thấy áo đôi. Sẽ không ai nghĩ vậy. Sao bạn và tôi trông giống một cặp đôi thế? Được rồi, nhìn vào đây. Hai bạn thực sự rất hợp nhau. John Sik Giang nhìn người bên kia với vẻ nghi ngờ, nhanh chóng giải thích với người phục vụ rằng họ không phải là một đôi. Chờ cho đến khi người kia rời đi, John Sik Giang phàn nàn với CEO rằng cô bị người khác hiểu lầm. Ở bên bạn đã bị hiểu lầm. Có cần phải bực mình thế không? Ai nhờ bạn mua một bộ đôi? Tôi yêu cầu họ mang cho tôi bất kỳ bộ quần áo nào. Với mối quan hệ của chúng ta, tôi không phải lo lắng về việc chọn quần áo cho bạn. Thấy người kia không thích ở bên mình quá, Google chỉ có thể nhấn mạnh rằng quần áo được chọn một cách ngẫu nhiên, âm thầm đè nén sự bất mãn trong lòng. Nhìn thấy điều này, John Sik Giang không thể nói gì thêm. Suy cho cùng thì đó là ý tốt của đối phương. Cảm ơn chủ tịch. Tôi đã bảo bạn đừng nói những điều đạo đức giả như vậy. Tôi thực sự đánh giá cao bạn. Và đôi giày này vừa vặn. Điều đó thật tuyệt. Tôi chỉ ngẫu nhiên chọn một đôi. Chẳng bao lâu sau, thức ăn của hai người đã được nuôi dưỡng. John Sik Giang trách CEO quá lãng phí. Hai người không thể ăn hết bữa ăn. Tôi không biết bạn thích ăn gì, nhưng bạn không thể nhấp vào tất cả chúng trong một lượt, phải không? Sau đó bạn có thể nói cho tôi, kể cho tôi mọi điều bạn thích. Tại sao bạn muốn biết điều này? Bằng cách đó tôi sẽ không lãng phí nữa. Tôi có thể trực tiếp khóa những thứ bạn thích.
Những âm thanh xung quanh dường như đột nhiên biến mất. Cho Xích Giang kìm nén sự đập rộn ràng trong lòng, mỉm cười và nói rằng bữa ăn này là đãi ngộ dành cho bạn. Nhưng khi cô kiểm tra, tôi đã bị sốc bởi số tiền. Sau khi bình tĩnh lại, cô lấy thẻ ngân hàng ra để thanh toán, không ngờ lại bị CEO bắt lại. Cho biết hôm nay là sinh nhật của cô ấy, sinh nhật bạn nên được chiêu đãi. Sau đó, John Xích Giang được CEO đưa về nhà, đối phương còn đặc biệt chuẩn bị bánh sinh nhật cho John Xích Giang. Dù đó là một ngày khốn khổ nhưng ít nhất nó cũng phải có một cái kết ngọt ngào. Cảm ơn bạn rất nhiều ngày hôm nay. Cảm ơn bạn vì chiếc bánh nữa, vào đi nhé. Giây tiếp theo, cô tình cờ gặp lại bạn trai cũ, người đến cầu hòa. Thấy John Xích Giang tìm được tình yêu mới nhanh quá, bạn trai cũ không khỏi thắc mắc, có phải hai người họ đã thân thiết với nhau sau lưng anh ấy từ lâu rồi không? John Xích Giang thấy đối phương thật vô lý, nói lời gay gắt ngay lập tức, nếu anh dám xuất hiện lần nữa, chính tay tôi sẽ giết anh hiểu không? Bạn trai cũ liền rụt cổ vì sợ hãi, nói với anh ấy rằng mọi chuyện thực sự đã kết thúc từ KHIV. John Xích Giang trực tiếp rời đi mà không ngoảnh lại. Lúc này, Gu Won bước tới túm lấy bạn trai cũ. Bạn muốn gì? Cô ấy bảo bạn rời đi. Muốn tôi đi? Cậu không nghe cô ấy bảo cậu đi à? Cô ấy đã rơi nước mắt một mình vào ngày lẽ ra cô ấy phải cảm thấy hạnh phúc. Cuối cùng tôi giúp cho cô ấy mỉm cười. Đừng phá hỏng tâm trạng của cô ấy. Tại sao mày cảm thấy đau ở cổ tay? Bạn trai cũ liền cầu xin sự thương xót. Anh hy vọng bên kia có thể để anh rời đi. Gu Won lạnh lùng cảnh cáo người đàn ông trước mặt, đừng bao giờ xuất hiện trước mặt John Xích Giang nữa, nếu không anh ta sẽ không thể gánh chịu hậu quả. Bạn trai cũ giận dữ đá thùng rác sang một bên. Kết quả là mắt cá chân bị chấn thương nặng khác. Cuối cùng anh chỉ có thể khập khiễng rời khỏi đây. Và John Xích Giang đã trở về nhà, nhìn chiếc bánh được chủ tịch chuẩn bị cho mình. Trong lòng cô thấy ấm áp lạ thường, để cảm ơn bên kia vì sự giúp đỡ của anh ấy ngày hôm nay. Vì vậy cô quyết định đãi anh ấy một bữa ăn. Đi làm vào ngày hôm sau, John Xích Giang hỏi chủ tịch liệu anh có rảnh không. Hôm nay bạn có bận sau giờ làm không? Không bận chút nào. Không đúng, tất nhiên là tôi bận. Được, tôi hiểu rồi. Cái gì vậy? Gu Won muốn tỏ ra bớt háo hức hơn, không ngờ đối phương trực tiếp bỏ cuộc. Cảm thấy lo lắng, anh đã gửi liên tiếp 3 tin nhắn, kết quả là không có một câu trả lời nào. Anh lập tức tìm John Xích Giang, hỏi người kia tại sao cô không trả lời tin nhắn. John Xích Giang nói với anh rằng cô không được phép sử dụng điện thoại di động trong giờ làm việc. Nếu bạn không có thời gian, tôi muốn hẹn bạn gặp nhau sau giờ làm việc. Mặc dù tôi rất bận, nhưng tôi có thể dành thời gian quý báu của mình. Không sao đâu, đừng bận tâm, tôi có thể hợp tác với bạn. Hẹn gặp lại sau. CEO muốn tỏ tình với John Xích Giang, nhưng lại thấy cô ấy đang trong vòng tay của một người đàn ông khác. Tâm trạng của anh ngay lập tức chạm đáy. Vì ghen tị nên anh ta bắt đầu chạy đua như điên, thậm chí còn vứt cả quà cho cô gái. Không ngờ anh lại bị cảnh sát giao thông bắt. Bạn vừa vứt rác trái phép. Bạn có thể vui lòng cho tôi xem bằng lái xe của rất bạn bất lực về điều này. Anh chỉ có thể xuống xe và nhận quà, nhưng khi nhìn thấy món quà, anh sẽ nghĩ đến mối tình đầu đã chết chém. Thế là anh nhờ cảnh sát giao thông vứt nó đi cho mình. Công việc của chúng tôi không phải là đổ rác. Xin lỗi. Nhìn vào ngoại hình của Gu Won, cảnh sát giao thông đã hiểu hết rồi. Thế nên anh hỏi Gu Won có phải anh đã thất bại trong việc chỉ nghe Gu Won phủ nhận. Cảnh sát giao thông ân cần nhắc nhở không trở thành lốp dự phòng. Nói rồi, anh ta đưa lại số tiền phạt vừa đưa ra cho Gu Won và khuyên anh nên dùng số tiền phạt để uống rượu cho tỉnh táo. Vì làm cá trong ao của Hải Vương thì không có kết quả gì. Cô ấy không phải loại người như vậy. Có vẻ như bạn đã bị khuất phục. Đối mặt với lòng thương xót của cảnh sát giao thông, Gu Won không nói nên lời. Anh tức giận đến mức yêu cầu cảnh sát giao thông xử phạt xong. Không ngờ đối phương lại không ưa Gu Won vì sự lề mề, không nam tính chút nào. Bạn đi nhanh, đi và chịu nhiều tổn thất hơn, phải chịu tổn thất lớn mới biết hối hận, rồi bạn sẽ nhớ những gì tôi đã nói. Thật sự, tôi bảo bạn đi. Thật bất ngờ, cả hai đều không rời đi. Họ thậm chí còn ngồi bên lề đường và bắt đầu trò chuyện. Anh không biết nếu mình không nói chuyện sẽ bị sốc. Thì ra cảnh sát giao thông và Gu Won cùng hội cùng thuyền, là một người anh lớn đầy kinh nghiệm. Cảnh sát giao thông đưa Gu Won nói về người mới yêu, anh ấy nói về trải nghiệm của chính mình, nhưng điều khiến bạn bực bội bây giờ, ngay cả bạn cũng không thể hiểu được suy nghĩ của chính mình. Bạn không hiểu rằng bạn thực sự thích cô ấy, vẫn chỉ tò mò, hoặc có thể bạn đang yêu, tâm trí bạn đang bối rối. Gu Won chỉ cảm thấy lời nói của cảnh sát giao thông thật đau lòng. Gu Won muốn hỏi bên kia làm sao anh biết. Cảnh sát giao thông đã đi trước một bước, anh thể hiện mình một cách u sầu, cũng rất xinh đẹp và đáng yêu. Bạn đã bao giờ nghe bài hát đó chưa? Mắt mũi miệng của em. Cảm giác khi bạn vuốt ve em, ngay cả những móng tay nhỏ bé của em. Anh thậm chí còn nghĩ rằng dù có phải chết vì cô ấy cả trăm lần, anh cũng có thể nên nói to với cô ấy, tôi là người đàn ông của em. Tôi thì không dám nói, nhưng khoảnh khắc tôi do dự, tôi rơi vào nỗi đau vĩnh viễn. Nhìn anh cảnh sát giao thông lại thấy đau lòng. Gu Won ân cần đưa quà cho anh. Cho đến nay, một cặp đôi kỳ lạ đã ra đời. Để cảm ơn các anh cảnh sát giao thông đã hướng dẫn tận tình, Gu Won cúi đầu kính cẩn sau lưng. Anh quyết định làm theo trái tim mình. Chỉ khi anh ở một mình, anh vẫn không thể không nhớ lại nó. Cảnh John Xích Giang ôm một người đàn ông, đúng lúc anh đang do dự có nên tỏ tình lần nữa không. John Xích Giang được quản lý đưa lên văn phòng. Chỉ cần một cái nhìn, Gu Won hoàn toàn bị chinh phục bởi vẻ đẹp tuyệt trần của John Xích Giang. Trong đầu anh lúc này chỉ có một suy nghĩ, mình chính là người đàn ông của cô ấy. Anh đã không biết điều đó đêm qua, John Xích Giang đã chia tay bạn trai, hóa ra cách đây không lâu. Bạn trai đưa John Xích Giang đi bộ đường dài vào đêm, không để ý đến đôi giày cao gót màu đỏ của cô ấy. Em ơi hãy quay lại nhìn, nó có đẹp không? Em cũng sắp chết vì giận rồi. Tại sao chúng tôi lại ra khỏi taxi giữa chừng?
Anh đang làm điều này vì lợi ích của riêng em phải đứng cả ngày trong khách sạn. Lúc này, em nên nắm bắt cơ hội để tập thể dục. Nhưng lúc này Chon Sik Giang chỉ muốn được nghỉ ngơi, hoàn toàn phớt lờ cảnh đẹp xung quanh mình. Chờ cho đến khi cả hai cùng leo lên đỉnh núi, bạn trai cô nhận được một cuộc gọi nói rằng anh ấy sẽ đi dự buổi họp lớp. Nhìn thấy vẻ mặt miễn cưỡng của Chon Sik Giang, anh hào phóng nói rằng hai người sẽ đi cùng nhau, nhưng Chon Sik Giang không muốn ở cùng người lạ. Không sao đâu, họ đều là bạn của anh ở đó. Nhanh tay treo ổ khóa tình yêu và ra đi. Sau đó hai người đến nơi treo chiếc khóa tình yêu trên đỉnh núi. Sau khi viết nguệch ngoạc lời cầu nguyện ổ khóa, Chon Sik Giang phát hiện bạn trai vứt ổ khóa. Trong tay cô chỉ còn lại một chiếc chìa khóa. Chon Sik Giang không khỏi suýt xoa khi nhìn thấy điều này. Dù sao, vấn đề là treo mọi thứ lên. Anh có nghĩ rằng loại sự việc này có thể được giải quyết theo cách này? Nó vẫn có ý nghĩa. Đây là chiếc chìa khóa tượng trưng cho tình yêu của chúng ta. Bạn trai nói rồi treo chìa khóa vào ổ khóa, nóng lòng kéo Chon Sik Giang đi họp lớp. Tuy nhiên, ngay sau khi hai người rời đi, chiếc chìa khóa bất ngờ rơi xuống. Có lẽ điều này cũng có nghĩa, rốt cuộc hai người họ đã được định sẵn không ở bên nhau. Sau khi đến địa điểm họp lớp, Chon Sik Giang được xếp ngồi vào góc, nhưng bạn trai chỉ quan tâm đến việc vui vẻ với các bạn nữ cùng lớp. Cả hai chia tay sau một trận cãi vã lớn. Hôm nay bạn trai đã đến gặp Chon Sik Giang để cầu xin sự thật, nói rằng anh ấy sẽ không bao giờ bỏ qua cô ấy trong tương lai. Không ngờ hai người chỉ đến quán cà phê để trò chuyện. Bạn trai nói vẫn muốn gặp bạn cùng lớp. Chon Sik Giang đã hoàn toàn bỏ cuộc sau khi nhìn thấy. Hãy chia tay đi. Làm như vậy, tôi sẽ thấy tiếc cho bản thân và không thể tiếp tục. Sao đột nhiên em lại nói thế? Người ta nói rằng nếu một bên chấp nhận vô điều kiện, điều đó sẽ phá hủy bên kia. Cô cảm giác mình nhân nhượng đã phá hủy bạn trai. Vốn tưởng rằng bạn trai sẽ giữ lại một hồi, bất ngờ anh quay lại nghe điện thoại. Chon Sik Giang mỉm cười cay đắng, quay đi và để lại Chon Sik Giang cô đơn. Ngày hôm sau, Chon Sik Giang bình tĩnh lại, đi theo người quản lý để làm việc ở cấp độ cao nhất của khách sạn. Tình cờ là Gu Won lại là sếp trực tiếp của cô ấy, để giấu đi nhịp đập mãnh liệt của trái tim, trở lại vị trí nhanh chóng. Xin chào ngài. Bắt đầu từ hôm nay, Chon Sik Giang sẽ phục vụ trong khách sạn Kinh Đừng. Tự tin trong sáng ghê. Cuối cùng bạn đã lên đến đỉnh. Xin chúc mừng. Nhìn Chon Sik Giang cười thật vui vẻ với thư ký Lu, Gu Won không khỏi ghen tị. Gây khó khăn cho Chon Sik Giang với những ý định không nhất quán. Yêu cầu người quản lý đưa ra hướng dẫn đặc biệt cho cô ấy, nghi thức cơ bản của cấp dưới. Nghe vậy, Chon Sik Giang gần như trở thành cá nóc vì tức giận. Tôi sẽ làm theo chỉ dẫn của chủ tịch, bắt đầu với nghi thức cơ bản. Tìm hiểu phong cách phù hợp với khách sạn King Dom. Đó là tất nhiên, hãy bận rộn đi. Chon Sik Giang không biết tại sao Gu Won lại nhắm đến mình. Cô không hề biết rằng ngay khi cô rời đi, đối phương sẽ bắt đầu. Thư ký Lu ở bên đã nhìn thấu được suy nghĩ nhỏ nhặt của Gu Won, nghĩa là bây giờ anh ấy giống như một học sinh tiểu học vô dụng. Gu Won muốn nổi giận. Lời nói của thư ký Lu trong giây tiếp theo khiến anh chết lặng tại chỗ. Rõ ràng là cậu thích cô ấy, nhưng tôi không dám thú nhận. Muốn thu hút sự chú ý của một người, nhưng không biết phải làm gì. Thế nên cậu bắt nạt người khác và sử dụng bộ não lệch lạc của mình. Đây là điều học sinh tiểu học làm, tôi đã không. Gu Won hào hứng đứng dậy phủ nhận. Anh ấy nói rằng anh ấy sẽ không yêu Chon Sik Giang, nhưng thấy anh hào hứng quá. Thư ký Lu càng chắc chắn hơn về suy nghĩ của mình. Anh không thể không lo lắng cho Gu Won. Một người mới yêu như anh ấy, có lẽ anh sẽ không bao giờ tìm được bạn gái. Sếp, anh nên làm gì? Thiếu khiếu hài hước, thiếu cân nhắc và không được ưa chuộng. Chẳng trách không thể yêu nhau. Bên kia, Chon Sik Giang được người quản lý giới thiệu với một nhân viên. Các tiền bối đều nói rằng họ sẽ chăm sóc Chon Sik Giang thật tốt. Họ đợi cho đến khi người quản lý rời đi, mọi người đều bộc lộ bản chất thật của mình. Vì Chon Sik Giang chỉ có bằng cao đẳng và họ đều là những sinh viên ưu tú đã tốt nghiệp cao đẳng, đại học. Vì thế họ bắt đầu tẩy chay Chon Sik Giang khắp nơi. Nếu bạn muốn chúng tôi cũng chấp nhận bạn, chỉ cần chứng minh sức mạnh của bạn trước, đủ để phá vỡ quy ước và nhận được đặc cách đề bạt. Suy cho cùng, điều này có nghĩa là bạn phải làm việc chỉ. Tôi khuyên bạn nên chuẩn bị tinh thần. Chon Sik Giang kìm nén sự lo lắng của mình, âm thầm tiếp thu lời dạy đặc biệt của tiền bối. Để tăng doanh thu của khách sạn, chị gái Gu Won thậm chí còn chuyển đến toàn bộ bộ phận. Họ được yêu cầu tăng gấp 3 lần doanh thu của mình. Thư ký Lu là cánh tay phải của Gu Won. Anh ấy đã sớm được thông báo tin này. Nghe nói chị Gu Won đã sa thải 2 nhân viên do bất đồng quan điểm. Gu Won chợt nhớ lại những gì Chon Sik Giang đã nói với mình. Những điều này có thể là tầm thường đối với bạn. Một nhân viên nhỏ như tôi có thể mất việc. Để bảo vệ người phụ nữ anh yêu khỏi bị sa thải, anh ngay lập tức tổ chức một buổi hội thảo nhân viên. Tuy nhiên, anh ấy đã nhìn trộm Chon Sik Giang suốt thời gian qua. Dù người quản lý có báo cáo thế nào thì anh ta cũng đồng ý. Nếu ngay cả chủ tịch cũng không hài lòng, chúng tôi cũng muốn anh chỉ đường cho chúng tôi và chúng tôi sẽ làm theo. Tôi không bất mãn. Tôi chỉ tin tưởng những người lao động tuyến đầu sẽ biết rõ hơn tôi phải làm gì. Vì vậy tôi đã chọn làm theo ý kiến của người quản lý. Những lời này ngay lập tức giành được sự ưu ái của mọi người. Cuối cùng quyết định làm theo ý kiến của người quản lý, chọn hệ thống khen thưởng nhân viên để tăng doanh thu. Đợi cho đến khi cuộc họp kết thúc, khi Gu Won ở một mình, anh vẫn không thể không nghĩ đến Chon Sik Giang. Sau sự hướng dẫn kép của cảnh sát giao thông và thư ký Lu, Gu Won hiểu một điều, đó là những gì mình muốn, hãy chắc chắn để chủ động. Nhưng ngay khi anh chuẩn bị gọi điện, nhưng lại chọn rút lui. Sau khi vật lộn như thế này 999 lần, Gu Won vẫn gửi tin nhắn. Anh nghĩ tôi sẽ sớm nhận được phản hồi, không ngờ đợi hồi lâu vẫn không có động tĩnh gì. Gu Won không khỏi thắc mắc liệu điện thoại của cô có bị hỏng hay không. Ai biết sau khi kiểm tra không có gì sai. Gu Won chỉ có thể tự an ủi mình, Chon Sik Giang vẫn chưa tan làm, thời gian chờ đợi quá lâu. Trong thời gian này, Gu Won đã thực hiện nhiều bài tập khác nhau, kết quả là không có ngoại lệ. Không thể chịu nổi, cuối cùng anh cũng gọi điện. Không ngờ Chon Sik Giang lại không lưu số của Gu Won. Khi thấy có người lạ gọi, cô cúp máy ngay. Ai thế? Không biết.
Ngày đầu tiên thăng chức của cô hầu bàn, cô được chủ tịch mời đi ăn tối. Bạn có muốn ăn tối với tôi không? Tôi không muốn. CEO không ngờ lại bị phụ nữ từ chối một cách tàn nhẫn, vì vậy anh đã nhờ thư ký Lu đi thu xếp, giúp hai bạn ăn tối cùng nhau tối nay nhé. Đến nhà hàng trong chớp mắt, nhìn người phụ nữ xinh đẹp trước mặt, Gu Gun muốn bước tới và thổ lộ tình yêu của mình. Anh không hề biết rằng giây tiếp theo, anh sẽ được tất cả nhân viên. Anh ta sợ hãi đến mức lập tức quay lại và đóng cửa lại. Thì ra thư ký Lu đang lấy cớ chào đón đồng nghiệp mới, tổ chức bữa ăn cho toàn thể nhân viên trong bộ phận. Gu Gun tức giận đến nói không mạch lạc, bởi vì đây không phải là điều anh muốn chút nào. Anh vừa định rời đi thì thư ký Lu đã đẩy anh vào phòng, đang được mọi người theo dõi. Gu Gun tự an ủi mình trong lòng, tóm lại, có thể coi là họ đã ăn cùng nhau. Tuy nhiên, sau khi mọi người bắt đầu di chuyển, Gu Gun thấy Juna có vẻ tròn xích giang, có lẽ cô ấy không thích sashimi. Để nhân cơ hội tỏ tình, anh ta liền bảo thư ký Lu sang nhà bên cạnh mua đồ ăn Việt Nam. Trong chớp mắt, 3 phần bít tết chua ngọt đã được phục vụ, nhưng Chon Sik Giang vẫn nhăn mặt. Gu Gun hiểu ngay, anh đã không suy nghĩ đủ cẩn thận. Thư ký Lu, giúp cô ấy cắt nó đi, không cần để tôi làm. Chon Sik Giang sợ hãi đến mức suýt chút nữa đã lên chóng nhét miếng bít tết nóng hổi vào miệng, gác lại nỗi đau và nở nụ cười. Cô không dám thở mạnh cho đến khi bữa tiệc tối kết thúc. Cô nghi ngờ Gu Gun cố tình gây sự với mình, vì vậy cô đã mời Gu Gun ra ngoài và mắng anh ta. Tại sao bạn không vào trong và gọi tôi ra? Bạn đang cố tình làm tôi xấu hổ phải không? Có chuyện gì với tôi vậy? Tôi không yêu cầu bạn tổ chức tiệc chào mừng cho tôi. Ý bạn là gì nếu bạn chỉ cho tôi bít tết? Bạn có phải muốn giết tôi không? Chon Sik Giang gần như đã khóc khi nói điều này. Ban đầu, cô bị đồng nghiệp chê cười vì trình độ học vấn thấp. Giờ đây Gu Gun đã giúp cô thu hút rất nhiều cừu hận. Cô thậm chí còn không biết ngày mai mình sẽ đi làm như thế nào. Đối mặt với câu hỏi của Chon Sik Giang, Gu Gun cũng không biết giải thích thế nào. Anh ấy chỉ muốn làm hài lòng Chon Sik Giang, không ngờ anh dẫm phải bãi mình của mình. Lòng tốt không cần thiết của bạn, giờ nó làm tôi cảm thấy như có cái gai đâm vào lưng. Hãy làm như từ giờ trở đi bạn không hề biết tôi nhé. Tôi không cần sự chăm sóc của bạn, tôi cầu xin bạn. Nói xong, Chon Sik Giang quay người bỏ đi. Gu Gun cảm thấy như trái tim mình sắp tan vỡ. Quên nó đi, nếu bạn không có cơ hội thổ lộ và anh đã bị người phụ nữ anh yêu từ chối. Chon Sik Giang sớm trở về nhà, nhận được một bất ngờ từ những người bạn thân nhất. Hóa ra ngày mai là sinh nhật cô ấy. Chon Sik Giang ban đầu có tâm trạng chán nản, cô rất vui khi ở bên bạn gái của mình. Ngày hôm sau, Gu Gun hỏi thư ký Lu khi anh đi làm, trong mắt bạn, tôi cũng là kiểu người được chiều chuộng, không cần thiết phải nhìn vào mặt mọi người. Tôi có phải là người sống theo ý mình? Một chút. Thư ký Lu common sense tò mò ai lại dũng cảm như vậy, sao dám nói sự thật trước mặt sếp trực tiếp của mình. Nhìn thấy khuôn mặt vô tình của Gu Gun, thư ký Lu common sense lập tức an ủi, đừng để nó trong lòng. Bạn sinh ra đã như vậy và bạn chẳng thể làm tôi gì chỉ ghen tị. Hôm nay bạn vào trước nhé, tôi sẽ đến khách sạn King Dom. Bạn đang làm gì ở đó? Thư ký Lu nói hôm nay là sinh nhật của Chon Sik Giang, anh ấy sẽ tặng một số phiếu ăn miễn phí làm quà tặng. Gu Gun muốn đi cùng anh ấy, nhưng anh nhớ lại lời từ chối của Chon Sik Giang tối qua, anh vẫn bỏ cuộc. Không ngờ vừa bước vào văn phòng anh đã nhìn thấy chị gái mình cầm chiếc đồng hồ bỏ túi cũ được mẹ tặng. Anh ấy rất tức giận, vì thế anh nhanh chóng bước tới và giật nó lại. Nhìn em khoe răng anh kìa, chị không thể ngừng làm phiền tôi được sao? Trông cậu như sắp cắn ai đó. Lý do tại sao tôi không làm gì cả không phải là tôi không có khả năng, nhưng vì tôi không muốn tranh cãi với chị. Chị gái đã cảnh báo Gu Gun đừng làm bất cứ điều gì trong tương lai, tất cả cần phải được xem xét bởi chính mình. Chỉ cần anh ấy an phận thủ thường, sẽ có hòa bình giữa hai người. Nếu Gu Gun vượt qua ranh giới đỏ, vậy thì đừng tự trách mình là người thua lỗ. Tôi nói điều này tất cả vì lợi ích của cậu, để ngăn cản cậu có kết cục giống mẹ cậu. Nhìn bây giờ, thậm chí không ai nhớ đến bà ấy, trong đó có tôi và cậu. Mẹ là vẩy ngược của Gu Gun, nhưng người chị đã mở vết sẹo của anh một cách bình tĩnh, thậm chí còn khuyên anh nên vứt chiếc đồng hồ bỏ túi đi, nghĩa là Gu Gun không còn là trẻ con nữa. Tại sao cậu vẫn thích đi tìm mẹ đến vậy? Rồi cô rời văn phòng với vẻ mặt đầy tự hào, toàn thân run rẩy không có sức sống. Để không bị chị gái chế giễu nữa, anh đến bộ phận nhân sự của khách sạn. Anh muốn tìm hiểu thông tin việc làm của mẹ mình, nhưng anh đã tìm kiếm tất cả các tập tin nhưng không tìm thấy gì. Tại sao tôi không thể tìm thấy? Không thể nào. Tính lương và trợ cấp thôi việc, nó được liên kết với hệ thống công ty, không ai có quyền xóa dữ liệu. Nghe điều này, Gu Gun hiểu mọi chuyện ngay lập tức. Người duy nhất có quyền lực trong toàn bộ công ty là bố anh ấy. Anh không có ý định làm nhân viên này khó xử. Sau đó anh quay người rời khỏi văn phòng. Chon Sik Giang đang chuẩn bị về nhà sau giờ làm việc ngay bây giờ. Không ngờ cô lại gặp phải bạn trai cũ đến cầu hòa. Anh còn đặc biệt mang theo một bó hoa. Em vẫn còn giận phải không? Chúng ta đã chia tay. Tôi cũng đã nói là tôi không muốn gặp lại anh. Em nữa. Không tức giận khi anh nói muốn ăn cơm cuộn rong. Chon Sik Giang cảm thấy vô cùng sai trái vào lúc này. Thì ra trong mắt bạn trai cũ, cô chia tay anh ấy chỉ vì một bữa ăn. Khi tức giận, cô ấy mắng người khác. Nếu tôi chia tay vì điều gì đó, rồi chúng ta sẽ chia tay hàng trăm lần. Anh chắc chắn sẽ đối xử tốt với em trong tương lai. Anh xin lỗi, đừng xin lỗi nữa. Tôi thực sự đã chán anh rồi. Thế thôi. Chon Sik Giang nói xong liền buồn bã rời đi. Có lẽ ông trời thương xót cô ấy. Chẳng mấy chốc trời bắt đầu mưa to. Chon Sik Giang đến đài quan sát trên đỉnh núi một mình, nước mắt hòa với giọt mưa rơi trên mặt, như để chúc mừng cô đã lấy lại được tự do. Khi cô ấy trút hết nỗi bất bình của mình một cách thỏa mãn, đột nhiên có người cầm ô cho cô. Chon Sik Giang quay lại và nhận ra người đang tới chính là Gu Gun. Đây là vị trí của tôi. Gì cơ? Đây là vị trí của tôi. Chon Sik Giang không có tâm trạng để tranh cãi với anh vào lúc cô chuẩn bị rời đi thì chân trái của tôi vấp phải chân phải. Cô ngã vào vòng tay của Gu Gun. Phải nói, ngay cả đôi giày cao gót giữa hai người cũng góp phần hỗ trợ. Sau đó Gu Gun chở Chon Sik Giang về nhà. Ô của bạn đâu? Bị gió thổi bay. Bạn nên giữ lấy nó. Tôi không muốn làm điều đó. Nó đã bị gió thổi đi rất xa.
nhưng tâm trạng của cô bằng cách nào đó đã trở nên bình tĩnh hơn. Bạn có chắc chắn ý bạn là một chiếc ô không? Google lúc này đã nhận ra có điều gì đó không ổn, âm thầm đè nén niềm vui thầm kín trong lòng, hỏi xem cô ấy và bạn trai đã chia tay chưa. John Sik Giang không muốn trả lời câu hỏi này, tìm một ga tàu điện ngầm gần đó và để tôi xuống. Khi mưa rơi mỗi lúc một nặng hạt hơn, John Sik Giang cũng ngủ quên lúc nào không hay, để không đánh thức đối phương. Google giảm âm lượng dàn âm thanh trên ô tô. Anh còn khoác áo khoác cho cô ở ghế sau, cuối cùng chỉnh lại gương chiếu hậu, chỉ để ngắm nhìn khuôn mặt xinh đẹp của John Sik Giang. Sau đó Google đỗ xe bên đường, đi đến một cửa hàng quần áo và mua quần áo và giày dép cho Sik Giang thay quần áo và bước ra khỏi phòng tắm. Lúc này cô mới nhận ra hai người họ đang ăn mặc như một cặp đôi, nhưng quần áo ướt đã được gửi đi giặt khô. Cô chỉ có thể chịu đựng sự xấu hổ trong lòng. Ăn xong cả bữa với Google. Đây là lần đầu tiên tôi mua quần áo cho người khác, mặc dù nó có thể không cần thiết. Tôi cũng biết bạn chắc chắn không hài lòng, nhưng vẫn tốt hơn là mặc quần áo ướt. Cảm ơn chủ tịch. Nghe Google lúng túng giải thích lý do, tim John Sik Giang không khỏi đập mạnh. Nhưng khi bữa ăn đến, cô ấy trông giống như một người vợ mới cưới một lần nữa. Tội Google quá lãng phí. Tôi không biết bạn thích ăn gì, nhưng bạn không thể nhấp vào tất cả, phải không? Phong cách của anh độc đáo quá. John Sik Giang cũng không biết phải nói gì. Google thậm chí còn bí mật thổ lộ tình cảm của mình. Nếu John Sik Giang không thích nó, anh ấy chắc chắn sẽ không đặt hàng nhiều như vậy. Kể cho tôi mọi điều bạn thích. Tại sao bạn muốn biết điều này? Bằng cách đó tôi sẽ không lãng phí nữa. Tôi có thể trực tiếp khóa những thứ bạn thích. John Sik Giang chóng váng ngay tại chỗ, bởi vì cô nhìn thấy tình yêu trong mắt Google. Cô ấy không biết phải trả lời thế nào, thế nên cô chỉ có thể giả vờ ngu ngốc cho biết rằng bữa ăn này là một bữa tiệc dành cho chính mình. Google không còn dồn ép từng bước. Hôm nay là sinh nhật của bạn, không quá đáng khi yêu cầu tôi đãi bạn một bữa ăn. Thực ra tôi thường không tổ chức sinh nhật. Tại sao? Vì ngày hôm nay khiến tôi cảm thấy ngượng ngùng vô cớ. Tôi không thể không hy vọng và thất vọng. Chỉ là không có bất kỳ kỳ vọng nào, trong lòng tôi cảm thấy thoải mái nhất. Hai người vừa trò chuyện vừa ăn xong. Sau đó, John Sik Giang đưa tờ tính phí cho quầy lễ tân. Cô nghe nói giá bên kia đưa ra là 1,68 triệu won. Đôi mắt của John Sik Giang đột nhiên mở to. Cô không ngờ Google lại gọi một bữa ăn đắt tiền như vậy. Có vẻ hôm nay ví của cô sẽ chảy máu rất nhiều. Vui lòng sử dụng cái này để thanh toán. Không, tôi sẽ trả tiền cho nó. Bạn có đặc quyền nhận được sự hiếu khách ngày hôm nay, tận hưởng nó. Đợi đã, thưa anh có thể vui lòng ký tên được không? Cảm ơn. Cô gái vừa nhặt một cọng cỏ, nhưng cô suýt mất mạng vì nó. Cô tưởng mình sắp chết ở đây. Thời điểm quan trọng, CEO bất ngờ từ trên trời rơi xuống. Chủ tịch, là tôi đây, bạn có bị thương không? Bạn không phải là ma, bạn là con người, đó thực sự là tôi. John Sik Giang không còn có thể kìm nén nỗi sợ hãi, cô lao vào vòng tay của CEO và khóc lớn. Đối phương đột nhiên lúng túng. Bất ngờ trực thăng quay trở lại do điều kiện thời tiết. Điều này thật tuyệt vời, anh hùng CEO cứu mỹ nhân và tự mình tham gia, nhưng làm sao chúng ta có thể lên đó bây giờ? Tất nhiên là chúng ta phải tìm cách lên đó. Bạn không có kế hoạch nào? Một mình chạy tới đây, khi tôi tỉnh lại thì tôi đã ở trên trực thăng rồi. Tôi không có thời gian để nghĩ về bất cứ điều gì khác và tất cả những gì tôi có thể nghĩ là tôi phải tìm cách giải cứu bạn. Hóa ra Google biết được người phụ nữ mình yêu đang gặp nguy hiểm, không cần suy nghĩ, anh gọi trực thăng đến cứu hộ. Ngay khi những lời này thốt ra, John Sik Giang chóng váng ngay tại chỗ, bầu không khí xung quanh cũng trở nên mơ hồ. Lúc này, Google đứng dậy và gọi đội tìm kiếm cứu nạn. Cô tưởng anh ta sẽ được đoán và yêu cầu giải cứu ngay lập tức, giúp đỡ. Tại sao bạn lại cười? Không, tôi chỉ muốn cười. John Sik Giang không thể không cười. Anh nói rằng đội cứu hộ sẽ không đến cho đến sáng mai, để cô ấy không sợ hãi bây giờ, vì anh sẽ luôn ở bên cạnh John Sik Giang để bảo vệ cô. Ai có thể ngờ rằng giây tiếp theo anh sẽ bị tát vào mặt. Làm tôi sợ. Anh nói anh muốn bảo vệ tôi không trốn tránh, tôi đang bảo vệ bạn từ phía sau. Nhưng John Sik Giang đã nhìn thấy sự rụt rè của anh rồi, dù anh có giải thích thế nào. John Sik Giang chỉ mỉm cười và không trả lời. Sau đó một tia sáng khác chiếu xuống, hai người cùng lúc nhìn lên trên. Đột nhiên anh ta sợ hãi đến mức hét lên như một con nai. Hóa ra một người đàn ông miền núi đi ngang qua đã cứu hai người họ. Một bữa tiệc kim chi thịnh soạn cũng được chuẩn bị cho họ. Sau một đêm nghỉ ngơi, hai người đã tới chân núi. Thư ký của chủ tịch đã chờ đợi rất lâu. Sau vài lời chào hỏi ngắn gọn, anh ngồi vào ghế sau xe. Anh chỉ muốn mời John Sik Giang ngồi cạnh, nhưng anh đã nhìn thấy cô đang đi thẳng về phía ghế phụ. Anh ho nhẹ và ra hiệu cho cô ngồi ở hàng ghế sau. Ai có thể nghĩ rằng John Sik Giang sẽ hiểu sai. Vậy thì tôi sẽ đóng cửa lại cho bạn. Rõ ràng là bạn có thể tự mình đóng cửa lại. Anh ấy chỉ cần một người chăm sóc anh ấy. Tôi có thể nghe thấy đấy. Thư ký trực tiếp lái xe đi. Anh đi ngang qua đã chọn phương án tự lái xe. Ý định ban đầu là ngồi cùng John Sik Giang, không ngờ đối phương lại ngồi ở hàng ghế sau. Cảnh tượng kịch tính này đã trực tiếp khiến anh phát điên. John Sik Giang cuối cùng cũng đưa được một món ăn nhẹ. Anh vừa định mở miệng ăn. Không cần, anh ấy còn nói sẽ không ăn. Nếu bạn không muốn ăn mà cứ nhất quyết ăn. Anh không ngờ rằng thư ký lại không biết khen ngợi như vậy. Nhìn chằm chằm vào người đối diện một cách mãnh liệt và mong người đó biến mất ngay lập tức. Anh không ngờ rằng mong muốn này sẽ sớm thành hiện thực. Anh thư ký đi vệ sinh vì bị đau bụng. Google vừa gọi điện thoại để thư ký bắt taxi về nhà. Cảm ơn sếp. Không có gì, tôi cần rời xa bạn. Đó là một sự đền bù tốt, tôi không ngại bị bạn bỏ lại chút nào. Thư ký vừa định đứng dậy rời đi, anh nhận ra bên cạnh mình không có tờ giấy nào. Điều này thực sự đáng xấu hổ. Anh đưa John Sik Giang và rời đi một cách duyên dáng. Sau khi trở về nhà, John Sik Giang một lần nữa bày tỏ lòng biết ơn tới chủ tịch. Nếu bạn thực sự cảm ơn chúng ta hãy hẹn hò. John Sik Giang không ngờ lời tỏ tình của chủ tịch lại độc đáo đến vậy. Cảm nhận được ánh mắt mãnh liệt của người kia, John Sik Giang không khỏi mỉm cười ngượng ngùng, gật đầu đồng ý rồi bỏ chạy.
Vào lúc này, ngay cả không khí xung quanh cũng tràn ngập sự ngọt ngào. Sau khi tan làm vào ngày hôm sau, anh lái xe chuẩn bị đưa John Sik Giang đi hẹn hò. Không ngờ, để tránh bị đồng nghiệp phát hiện, cô ấy thực sự đã chặn cửa sổ xe bằng cơ thể của mình. Cho đến khi đồng nghiệp của cô rời đi, John Sik Giang lên xe như kẻ trộm. Chẳng bao lâu sau, cả hai đã đến nhà hàng nổi tiếng trên internet. Không ngờ ở đây lại có nhiều người ăn như vậy. Bạn vẫn phải xếp hàng để ăn nó. CEO trị giá hàng trăm tỷ có bao giờ phải xếp hàng chờ một bữa ăn? Tôi chưa bao giờ chờ đợi điều gì. Anh có thể nhìn thấy rồi, đối với những người như tôi, thời gian là đi thôi, lần sau hãy quay lại nhé. Tại sao? Để không lãng phí thời gian quý báu của anh. Tôi sẽ quay lại lần sau khi đặt chỗ trước. Anh ngay lập tức thừa nhận sai lầm của mình, nói rằng anh bắt đầu tò mò về cảm giác chờ đợi. Chỉ khi đó John Sik Giang mới để anh chờ. Sau nửa tiếng, cuối cùng cũng đến lượt hai người. Vừa ngồi vào chỗ, người phục vụ hỏi hai người họ muốn uống gì. Uống một chai Louis Conti. Xin lỗi, bạn nói gì? Vui lòng cho chúng tôi 2 cốc bia tươi. Anh nhìn John Sik Giang bối rối. Bên kia nói với anh rằng ở đây không có rượu vang đỏ cao cấp, chỉ có bia lạnh dân thường. Anh bị sốc sau khi uống một miếng. Dưới con mắt đáng kinh ngạc của John Sik Giang, uống hết bia trong một ngụm. Chẳng bao lâu nữa sẽ đến buổi tiệc nướng của đầu bếp. Anh giật mình trước vụ cháy bất ngờ, nhưng anh khẳng định mình làm vậy là để hợp tác với đầu bếp. John Sik Giang không còn muốn vạch trần anh nữa. Không khí giữa hai người lúc này thật ngọt ngào và ấm áp. Sau khi nếm thử món bít tết, đầu bếp biểu diễn một trò chơi khác với quả trứng. Anh và John Sik Giang liên tục di chuyển với những quả trứng. Sau khi nhìn thấy quả trứng có mũi tên xuyên qua tim, anh cũng lấy điện thoại di động ra và bắt đầu chụp ảnh. Anh trông giống như một thằng ngốc chưa bao giờ nhìn thấy thế giới. Sau bữa tối, hai người cùng nhau đi dạo phố. Anh đã mong chờ cuộc hẹn tiếp theo. Không ngờ John Sik Giang lại nói rằng cô quá bận rộn với tôi, sợ mình sẽ phải đợi lâu cho lần hẹn tiếp theo. Nhưng đây không phải là vấn đề đối với vị CEO thông minh. Đi làm vào ngày hôm sau, anh nhờ thư ký sắp xếp một bữa tiệc tối. Bên kia sẽ sớm chuẩn bị mọi thứ. Trong chớp mắt, anh đã đến nhà hàng. Ngắm nhìn khuôn mặt xinh đẹp của John Sik Giang, anh tưởng đó sẽ là một bữa tối lãng mạn dưới ánh nến. Xin chào ngài. Bạn nhờ tôi sắp xếp bữa tối mà. Bạn đã nói với tôi đây là bữa tối dưới ánh nến. Bạn xấu hổ về điều gì? Vào nhanh đi. Anh bây giờ đã sẵn sàng để giết thư ký của mình. Trước mặt tất cả đồng nghiệp, John Sik Giang chỉ có thể giả vờ như không quen bạn trai mình. Chỗ ngồi giữa hai người cũng cách nhau hàng nghìn km. Mọi hành động thân mật trong tưởng tượng đều không thể thực hiện được. Nhưng thư ký vẫn còn cằn nhằn ở đó. Anh chỉ có thể nhìn chằm chằm vào John Sik Giang với vẻ mặt. Thấy đối phương không dám ăn sashimi, lập tức yêu cầu thư ký phục vụ bít tết một mình. John Sik Giang liền nói không cần. Giây tiếp theo, 3 miếng bít tết được đặt trước mặt cô. Đầu bếp khách sạn cũng đích thân đến giới thiệu. Điều này khiến John Sik Giang cảm thấy xấu hổ, có vẻ như đồng nghiệp đã nhìn thấu mối quan hệ giữa hai người. Anh vẫn chưa biết kiềm chế. Ăn nó khi còn nóng. Vâng, tôi đã không suy nghĩ đủ cẩn thận. Thư ký Lưu giúp cô ấy cất nó. Không cần đâu, tôi sẽ làm. Tôi có cần cho bạn ăn không? Không cần phải bận tâm. Vị chủ tịch độc đoán thậm chí còn bay đi làm bằng chuyên cơ riêng, nhưng anh lại yêu một cô gái có vẻ ngoài bình thường. Không ngờ lần đầu tiên anh cùng bạn gái ra mắt bố mẹ cô ấy. Bên kia bố trí gọt 100 kg hành. Đặt cái này, bóc vỏ như thế này, tốt. Hành động của CEO hung dữ như hổ. Củ hành đều trở nên thon gọn. Anh muốn nhận công lao từ bà, không ngờ anh lại bị đối phương tát một cái thật mạnh. Ông trời ơi! Tất cả những củ hành tốt đã bị bạn lãng phí, phải làm gì bây giờ? Anh chỉ có thể nhìn bà mà rơi nước mắt. Nhưng điều này không hề làm đối phương nản lòng, hỏi anh có gọt hành bằng chân không. Sau đó bà già quay người bỏ đi, chửi bới, làm sao mà chủ tịch lại bị mắng như vậy? Tại sao tôi lại khóc? Lúc này bạn gái anh cuối cùng cũng nghĩ tới chủ tịch, nhưng cô lại bị sốc trước sự xuất hiện của đối phương. Nhìn chiếc tạp dề hoa trên người kia, không thể không cười lớn. Khi anh phàn nàn với bạn gái, bà già bất ngờ xuất hiện và mời họ vào nhà. Cảm ơn cháu đã làm việc chăm chỉ, hãy uống hết ly này. Đây là cái gì? Thứ gì đó lành mạnh. Uống tất cả trong một hơi. Anh không thể từ chối và phải uống hết trong một ngụm. Mùi lạ khiến anh cau mày. Hỏi bà nội đây là cái quái gì vậy? Bà già tự hào nói rằng thứ đặc biệt tốt với đàn ông. Món này được làm đặc biệt với ve sầu và nước đậu. Làm sao một người đàn ông thực sự trưởng thành có thể làm được điều này với cái bụng mỏng manh như vậy? John Sik Giang thấy khó xử, phàn nàn rằng bà không nên đối xử với anh như vậy. Bà còn yêu cầu đối phương mặc vest và gọt hành. Không ngờ bà già lại nói đây là một cuộc thử thách đối với anh. Muốn cưới đứa cháu gái yêu quý của tôi không dễ dàng như vậy. Thế thì để hai người cùng nhau đi mua đậu hũ nhé. Nhìn anh mặt xanh, John Sik Giang trực tiếp dẫn anh đi ăn chả cá. Anh uống liền 10 chén canh chả cá. Anh cảm thấy như cuối cùng mình đã sống. Anh đã uống thêm một ly nữa. Món này ngon quá. Nói xong, anh sẵn sàng trả tiền. Bất ngờ sờ vào túi và nhận ra mình để quên ví trên xe. John Sik Giang mỉm cười và trả tiền. Ai biết anh sẽ muốn ăn một cái khác. John Sik Giang mỉm cười bất lực. Yêu bạn trai của chính mình đến để được đãi ngộ miễn phí này. Vậy xin vui lòng cho tôi một cái khác. Lúc này John Sik Giang đã nhìn thấy sổ số phía sau mình. Quá phấn khích, cô đã kéo anh đi cùng. John Sik Giang nghĩ đối phương sẽ gặp may mắn hơn. Không ngờ sau 10 lần rút liên tiếp, tất cả đều trống. John Sik Giang ngay lập tức thất vọng. Anh sẽ chơi một trò chơi cho nữa. Anh vay thêm 1.000 won nữa. Dừng chơi. Mỗi lần anh nói hãy chơi thêm một lần nữa. Hãy xem anh đã chơi bao nhiêu lần. Những cái này. Lần này thực sự là lần cuối cùng. John Sik Giang không đồng ý với bất cứ điều gì, trực tiếp bày tỏ rằng cô không có tiền. Anh không còn cách nào khác đành phải dùng thủ đoạn làm dáng, ôm John Sik Giang vào lòng. Chỉ cần 1.000 won đầu tiên là được rồi. Anh thực sự chỉ muốn chơi thêm một lần nữa.
Anh đang cố gắng thuyết phục tôi bằng cách hành động quyến rũ phải không? Anh thực sự thừa nhận trực tiếp. John Sik Giang thực sự không thể chịu đựng được, chỉ có thể cho anh ấy một cơ hội nữa. Có lẽ ông trời đã nghe thấy lời cầu nguyện của anh. Lần này anh bắn trúng mục tiêu trong một lần, và đó là giải nhất. Ôi trời! Cá chép số 39. Chúng tôi đã thắng, thật tuyệt vời. Cả hai ăn mừng cuồng nhiệt trên đường phố, thu hút người qua đường dừng lại xem. Trên đường về, anh nhận giải với nụ cười trên môi. John Sik Giang hỏi anh tại sao anh lại. Anh cho biết chưa bao giờ khao khát bất cứ điều gì trong đời. Bây giờ anh ấy dường như đã hiểu. John Sik Giang nhìn anh giản dị. Cô còn khen đối phương thật oai phong. Anh chắc chắn sẽ trả lại tiền cho em. Không cần. Anh ôm John Sik Giang vào lòng. Thời gian dường như đứng yên tại thời điểm này. John Sik Giang từ từ ngẩng đầu lên, nhìn vào sự lo lắng trong mắt người khác. Tim cô không khỏi rung động. Họ không hề biết rằng hai người họ đã trở thành tâm điểm của chợ. Ông già bán bỏng ngô thực sự không thể chịu đựng được nữa, đã phát nổ. Cả hai vội vàng đứng dậy. John Sik Giang xấu hổ và nói đó là tiếng bỏng ngô vừa rồi. Hai người nhìn nhau sừng sốt rồi mỉm cười. Lúc này, Google đột nhiên thay đổi vẻ mặt. John Sik Giang nhìn con cá chép bị xé xác trên mặt đất, cô không khỏi sợ hãi che miệng lại. Cá chép của tôi. Hai người sớm trở về nhà. Nghe bà già hỏi, John Sik Giang sau đó mới nhớ ra rằng cô ấy chỉ đang đi mua sắm với CEO. Cô hoàn toàn quên mua đậu phụ. John Sik Giang nói rằng cô quay lại mua nó ngay bây giờ, nhưng bà của cô sau đó lấy ra một bó hoa. Ôi trời ơi, cậu có nhiều tiền quá, làm gì với hoa nếu cậu không thể ăn chúng? Cậu đang tiêu tiền như thế này, khi nào bản thân mới có thể mua nhà? John Sik Giang không thể không cười lớn, để bà không phải lo lắng về vấn đề của ngôi nhà. Anh cũng nhân cơ hội này nói rằng gia đình của ông có công việc kinh doanh, không ngờ bà nội lại tưởng ông là ông già. Đứng xem Google. Cậu bao nhiêu tuổi rồi mà vẫn phải dựa vào gia đình? Rõ ràng là cậu có đôi tay và đôi chân tốt. Ồ, cậu có tiền để mua thứ này hả? Tốt nhất là nên tiết kiệm tiền để mua nhà trước. Phải nói là một người bà như vậy thật là tốt bụng. Bà được biết hai người họ sẽ sớm rời đi. Bà nội tự tay nấu canh thịt bò và cơm cho các cháu. Google nhìn đồ ăn với vẻ do dự, bởi vì anh ấy chưa bao giờ ăn đồ ăn ở quán ăn đường phố. Dưới sự hiếu khách nồng hậu của bà nội, anh chỉ có thể cau mày và hớp một ngụm lớn. Anh không bao giờ mong đợi nó có vị rất ngon. Ngon không? Vâng, nó thực sự rất ngon. Lời khen chân thành khiến bà nội mỉm cười. Có vẻ như bà rất hài lòng với cháu rể này. Ăn nó trong một bữa ăn, John Sik Giang chóng váng và không thể nói được lời nào. Những người không biết rõ hơn đều cho rằng anh là cháu trai của gia đình này. Trước khi hai người rời đi, bà nội đưa cho anh một phong bì. Đây là lương hôm nay của cậu. Không cần, cứ cất nó đi ạ. Hôm nay cậu đã làm việc chăm chỉ gọt hành. Lấy nó đi. Anh quay lại và thấy John Sik Giang gật đầu. Sau đó, anh kính cẩn đưa tay ra và nhận lấy. John Sik Giang bị bà nội mắng. Sao cô dám một mình vào núi hái nhân sâm? Ta nên làm gì nếu có chuyện gì xảy ra với cháu? Cái thể loại khốn nạn gì vậy? Để đứa cháu quý giá của ta đi vào núi. Tốt nhất đừng để bị ta bắt gặp, nếu không ta sẽ bẻ gãy cổ hắn. Điều bà không ngờ tới là anh là tên lãnh đạo khốn nạn đã ra lệnh. John Sik Giang nhìn bạn trai mình đang ho dữ dội vì bực bội, nói rằng cô ấy chắc chắn sẽ không đến đó nữa. Không khí đã từng rất vui vẻ. Trước khi lên xe, anh liên tục cúi chào bà nội để chào tạm biệt, dỗ bà cười thành hoa. Bà cứ nói rằng chủ tịch thật lịch sự. Sau đó bà trở về phòng một mình, ngắm nhìn những chiếc bình được sắp xếp trên bàn. Bà không thể không cảm thấy hài lòng. Anh chàng này rất lịch sự. Cô phục vụ vừa đồng ý lời tỏ tình của chủ tịch tối qua. Ngày hôm sau anh thấy anh ôm một cô gái nhà giàu, cảm thấy ghen tị. Cô quay người bỏ đi. Cô về nhà và khóc với người bạn thân nhất của mình rằng mình đã gặp một. Để an ủi cô gái, người bạn thân nhất đưa cô ấy đi uống rượu và nhảy tại nhà để trút hết cảm xúc. Ai có thể nghĩ như vậy khi cô mở cửa lấy đồ ăn mang, nhưng lại thấy chủ tịch đứng ở cửa. John Sik Giang lập tức xấu hổ. Anh trực tiếp bày tỏ muốn nói chuyện với cô. Tình cờ John Sik Giang cũng có thắc mắc muốn hỏi anh, thế là cô đưa thẳng anh vào phòng. Nhưng cô quên mất rằng những người bạn thân nhất của cô, mỗi người họ cảm thấy xấu hổ khi đối mặt với nhau. Bây giờ cuộc trò chuyện chỉ có thể được đẩy lùi. Bạn gái John Sik Giang nghe nói CEO và John Sik Giang ở cùng phòng đã mở cuộc trò chuyện cùng một lúc. Tôi nghe nói có một tên vô lại ở sở của anh. Này, không có đâu. Bạn đang nói cái gì vớ vẩn thế? Ôi ông trùm lừa đảo đó. Tên anh ấy là con trai cựu chủ tịch Son Byung. Vẻ mặt của anh thay đổi ngay lập tức. Anh không biết mình đã trở thành kẻ vô lại từ khi nào. Anh chỉ có thể uống bia một cách chán nản. John Sik Giang vẫn ở đó và tiếp tục vặn lại. Giây tiếp theo, người bạn thân nhất của cô đã nói điều gì đó để không phải bạn cũng nói rằng anh ta không có nhân tính sao? Tôi đã nói thế à? Cậu nói anh ấy là người xấu. John Sik Giang không còn lựa chọn nào khác ngoài việc cặp đôi trẻ này thật đồng điệu. Lúc đó người bạn thân nhất của cô mới hỏi tên Google. John Sik Giang định nói sự thật nhưng bị Google cắt ngang. Đây là bạn, cứ gọi tôi là trưởng phòng Lu. Trời ơi, hóa ra anh là trưởng phòng. Những người bạn tốt ngay lập tức tâng bốc anh. Điều họ không biết là trưởng phòng Lu chỉ là thư ký bên cạnh chủ tịch. Lúc này, chủ tịch đưa cho John Sik Giang một chiếc túi. Không biết bạn bị sao nên mua đủ loại thuốc. Tại sao tôi nên uống thuốc? Hóa ra họ vừa ở bữa tiệc. Anh đã quan sát John Sik Giang. Nhìn cô ấy mặt xanh quá, anh tưởng John Sik Giang bị ốm. Vì thế ngay khi bữa tiệc kết thúc, anh đã mua một ít thuốc. Những người bạn gái thân lặng lẽ ra đi trong nháy mắt, nhường chỗ cho cặp đôi trẻ này. John Sik Giang đi thẳng vào vấn đề. Vậy thì anh không thể bỏ bạn gái mình một mình và đến đây được.
Hơn nữa hôm nay là sinh nhật cô ấy, không phải bạn gái của anh. Tại sao lúc đó anh lại ôm? Của bạn có đủ lớn để ai đó ôm không? Bạn có phải là nơi trú ẩn công cộng không? Bây giờ em có ghen tị không? Vị CEO không khỏi bật cười. Sự ghen tị đang bùng cháy trong mắt John Sik Giang. Làm sao anh có thể mong đợi rằng cô ấy sẽ biết cả hai không có mối quan hệ nào cả? Để xoa dịu sự ghen tị của John Sik Giang, anh ngay lập tức hứa, từ giờ trở đi, lồng ngực của anh sẽ chỉ mở ra cho John. Với câu này, John Sik Giang chậm rãi nở một nụ cười. Sau đó hai người cùng nhau xuống lầu đi dạo. Chúng ta có nên hẹn hò không? Bây giờ đã quá muộn rồi. Chọn thời điểm thuận tiện cho em. Anh sẽ nghĩ về nó lần nữa. Ngay lúc đó một chiếc xe máy lao về phía họ. May mắn thay, anh đã phản ứng kịp thời, chỉ cần giữ John Sik Giang ở bên phải. Sau đó anh ấy nhấn mạnh một cách đẹp trai và mỉm trực tiếp đụng phải chú nai nhỏ mà John Sik Giang mê mẩn để ngăn chặn trái tim nhảy ra ngoài. John Sik Giang nhanh chóng yêu cầu anh rời đi, không ngờ đối phương vẫn không nỡ rời đi, quay lại vài lần nữa. Anh có thể giúp em phân bổ thời gian. Xin hãy cho phép em từ chối thời gian quý báu của anh. Đừng đuổi anh đi. Anh sẽ rời đi vào thời điểm thích hợp. Bây giờ là thời điểm thích hợp. Nhưng sao anh lại có thể dễ dàng bỏ cuộc như vậy? Anh trực tiếp nắm lấy tay John Sik Giang và bước về phía trước. Có vẻ như anh ấy sẽ không bỏ cuộc cho đến tận bình minh. Hai người trông rất giống mối tình đầu thời đi học. Có thể phải đoán, có phải hai người thực sự yêu nhau trong thực tế? Ngày hôm sau John Sik Giang đi làm, cô bị sếp cũ chặn lại. Thật sự không biết xấu hổ khi chế nhạo cô ấy. Anh ta đã có thể báo động cho một chiếc trực thăng để giải cứu cô. Thì ra John Sik Giang đã vô tình rơi xuống vách đá khi vào núi lấy thuốc. Anh cầu xin chị mình điều động trực thăng tới cứu hộ. Không ngờ anh lại bị đối phương từ chối. Anh không còn cách nào khác là giết trước rồi kể lại một mình để giải cứu John Sik Giang. Ông chủ cũ nói rằng khách sạn bây giờ họ cũng cần tổ chức một cuộc họp báo cho cô ấy. Lời nói đầy đố kỵ và hận thù. Bạn thực sự tuyệt vời. Xin lỗi. Bạn có thực sự cảm thấy tội lỗi? Tôi được cử đi mang quần áo cho bạn. Bạn có coi thường tôi không? Bạn có cảm thấy mình vượt trội hơn người khác không? Lúc này, sếp hiện tại đi tới, đuổi người khác đi chỉ trong vài lời. John Sik Giang nhanh chóng thay váy và trang điểm, chớp mắt một cái, CODA đến phòng giám đốc làm, chỉ cần đọc nó theo kịch bản. Dù sao thì phóng viên cũng sẽ hỏi cô những câu hỏi nên đừng lo lắng. Vâng. John Sik Giang ghi nhớ bản thảo một cách cẩn thận, đã tìm thấy điểm không phù hợp. Trên thực tế, chính Google đã cử trực thăng tới giải cứu cô, nhưng tên của giám đốc được viết trên mẫu. Người đã cứu tôi chính là giám đốc Google. Tôi đã chấp thuận việc điều động trực thăng, cậu ta hoàn toàn không có quyền đó. Vì thế tất cả những gì cô cần làm là cảm ơn tôi. John Sik Giang không thể chấp nhận được. Nhưng cô nghĩ rốt cuộc chính khách sạn đã cứu mình, nhưng chúng ta không thể chôn vùi thành tích của Google. Vì thế cô đã nghe theo sự sắp xếp của giám đốc, âm thầm thực hiện những tính toán nhỏ của riêng mình. Cuộc họp báo sẽ sớm bắt đầu. Lúc này, Google đến gặp John Sik Giang để hẹn hò. Được biết cô ấy đang tham dự một cuộc họp báo, thế là anh lao tới hiện trường. Anh nghe nói Gu Fufan đã ghi công cho cô ấy, anh thờ ơ. Vào cuối buổi họp báo, John Sik Giang chặn tất cả phóng viên lại. Anh nhìn về phía xa với vẻ mặt kiên quyết. Cô cũng chân thành đánh giá cao việc trực tiếp đi ngàn dặm trong gió mạnh. Chủ tịch Google đã đến giải cứu tôi. Trái tim anh lúc này ngọt ngào như mật. Rồi anh quay đi và mỉm cười. Anh ấy không quan tâm đến việc các giám đốc ghi nhận thành tích của anh ấy, chỉ cần John Sik Giang được an toàn. Sau cuộc họp báo, John Sik Giang bị bỏ lại một mình dọn dẹp bàn làm việc. Cô ngẩng đầu lên thì thấy anh đột nhiên xuất hiện trước mặt mình. Anh muốn hẹn hò với John Sik Giang. Cô nói mình rất bận. Anh không còn cách nào khác ngoài việc cùng John Sik Giang để giải quyết. Kết quả là anh ấy đã dùng quá nhiều sức khi sắp xếp khăn trải bàn. John Sik Giang nhanh chóng nắm lấy tay anh, dạy anh ấy cách kiểm soát cường độ. Đừng dùng quá nhiều sức lực. Phải. Cũng đừng dùng quá ít lực. Đó không phải chỉ là một ý tưởng thô sơ sao? Tốt nhất là anh nên đi trước, em có thể tự mình làm được. Anh sẽ thử. John Sik Giang quyết định cho anh một cơ hội khác. Sau đó hai người dọn dẹp bàn làm việc. Khi nhìn nhau yêu thương, thời gian dường như đã dừng lại vào lúc này. CEO và John Sik Giang thầm yêu nhau. Không ngờ cảnh này lại được quay. Ngày hôm sau mối quan hệ giữa hai người bị vạch trần trực tiếp. May mắn thay, khuôn mặt của John Sik Giang đã được che. Cô gái khảm này, trông nó có giống John Sik Giang không? Ở đâu có. John Sik Giang giả vờ bình tĩnh và ngay lập tức phủ nhận. Các đồng nghiệp đã nghi ngờ về điều này. Trong khi họ đang thảo luận, John Sik Giang định bỏ đi nhưng bị ngăn lại. Đang vội, cô bất ngờ bày tỏ mình bị đau bụng, nhưng phòng tắm ở hướng ngược lại. Tôi không biết tại sao hôm nay tôi đặc biệt muốn đi đến phòng tắm xa xôi đó. Nói xong, John Sik Giang nhanh chóng bỏ trốn khỏi. Nhìn thấy Google đang chuẩn bị ra ngoài, một giây tiếp theo, cô được đối phương ôm vào lòng, an ủi. May mắn thay, John Sik Giang đã chuẩn bị sẵn tinh thần. Cô không nghĩ hai người họ đã làm gì sai. Chúng ta không làm gì sai nên không cần phải cảm thấy tội lỗi. Nhưng sau tất cả, anh ấy đã được báo cáo. Em có khỏe không? Thật ra em cũng không biết lúc này tâm trí em đang rối bời, nhưng em vẫn muốn nói với anh rằng em ổn, đừng lo lắng. Google trong lòng rất cảm động. Sau khi John Sik Giang về nhà vào buổi tối, các bạn gái cũng bắt đầu động viên John Sik Giang. Họ cho rằng quan hệ công chúng của các công ty lớn hẳn phải rất mạnh mẽ. Ai biết rằng giây tiếp theo mình sẽ bị tát vào mặt. Việc các công ty lớn ngăn chặn các báo cáo là chuyện nhỏ. Chúa ơi, cái gì thế này? Để tôi xem chuyện gì đã xảy ra. Ôi Chúa ơi, điều thậm chí còn phẫn nộ hơn nữa là tin tức không chỉ đưa tin về John Sik Giang, họ cũng xuất bản những câu chuyện cũ về CEO. Bởi những năm đầu, bố của Google cũng phải lòng nữ nhân viên khách sạn, nhưng cuối cùng lại kết thúc bằng ly hôn. Các bạn gái của cô tức giận đến mức gọi điện trực tiếp cho báo chí, yêu cầu đối phương xóa tin tức ngay lập tức, nhưng họ không có quyền lực, chỉ có thể xem tin tức ngày càng tệ hơn. Ngày hôm sau, John Sik Giang vẫn đến công ty làm việc như thường lệ. Trước khi bước vào cửa,
Cô đã nghe thấy những lời nhận xét từ các nhân viên xung quanh. Khi cô ấy bước vào thang máy, một đồng nghiệp ghen tị thực sự đã chế nhạo cô ấy trước mặt. Cho Xích Giang, tôi thật ghen tị với cô, bây giờ thân phận của cô đã tăng lên. Cuộc sống giống như đi thang máy, cảm thấy bay lên cành cao, tâm tình không phải những gì bạn nghĩ, có phải không? Cô chỉ cố tình tiếp cận mọi người. Chẳng có gì phải giấu giữa chúng ta. Làm thế quái nào mà cô lại có thể nắm được một số mẹo đi. Thấy đồng nghiệp ngày càng nói nhiều quá, Cho Xích Giang kìm nén sự tức giận trong lòng, lời giải thích không như cô nghĩ. Cô không hề biết rằng đối phương sẽ không tha cho cô ta phải làm cho Xích Giang xấu hổ ở nơi công cộng. Giây tiếp theo một giọng nói đột nhiên vang lên, tôi là người đã yêu cô ấy trước. Xin chào ngài. Tôi cố tình tiếp cận cô ấy, chính tôi là người chủ động vẫy đuôi để tỏ ra lịch sự. Tiền đề là tôi có đuôi. Vì vậy nếu cô muốn biết kỹ thuật hãy đến tìm tôi có thể dạy cô cách đặc biệt. Cô ta lập tức thay đổi sắc mặt, nhịn nọt nói anh hiểu lầm cô ta, nhưng Google sẽ không dễ dàng để cô ta ra đi, cảnh báo mọi người với vẻ mặt lạnh lùng. Cho Xích Giang là người phụ nữ anh yêu, nếu anh còn nghe thêm tin đồn nào nữa, thậm chí nếu họ không muốn công việc nữa, đi thôi. Cuộc giải cứu mỹ nhân anh dũng này quả thực là bá đạo. Sau đó, Google đích thân hộ tống Cho Xích Giang đi làm và bảo cô ấy đừng coi thường bản thân mình, muốn leo cao hãy tự mình leo cao. Anh đã quyết tâm theo đuổi em ngay từ đầu, đó là lý do tại sao anh tiếp cận em một cách có kế hoạch. Anh có nghĩ có ai sẽ tin điều này không? Mọi người chắc hẳn nghĩ rằng em không xứng đáng. Làm thế nào em có thể không xứng đáng? Từ lúc anh nhìn thấy em, thế giới của anh, tất cả đều nghĩ về em. Cho Xích Giang chỉ cảm thấy ngọt ngào trong lòng, dẫu sao chuyện tình cũng đã bị vạch trần, Google cũng có thể ngừng giả vờ đi, tặng quà một cách hào phóng. Đến phòng của Cho Xích Giang, tặng quà cho nhân viên như bạn trai của cô. Anh nhờ mọi người chăm sóc cô ấy thật tốt. Đây không phải từ chức vụ trưởng phòng, đó là một yêu cầu với tư cách là bạn trai của cô ấy. Các bạn cùng ăn nhé. Giám đốc đã nhanh chóng bắt đầu đóng vai một quản gia. Hai người nhìn nhau mỉm cười, mùi chua của tình yêu chợt tràn ngập xung quanh. Sau khi Google rời đi, tất cả các đồng nghiệp bắt đầu ghen tị với Cho Xích Giang bằng tên thật của cô ấy. Bạn thực sự đã tìm thấy một người như vậy, bạn trai giàu có, đẹp trai và lãng mạn. Sau đó, Cho Xích Giang đã đưa Google đi thăm bà của mình. Cháu rể của bà đang ở đây, cậu đến rồi. Cháu rể tôi là ứng cử viên số 1. Chuyện tình của bọn con đã được mọi người, hãy để con thoát khỏi cái mác ứng cử viên, đó là mong muốn của cậu. Tại sao cậu lại tự tin đến vậy? Bởi vì mối quan hệ giữa hai người đã bị vạch trần, Cho Xích Giang bị nhiều người bạo hành trên mạng. Vậy là bà nội không hài lòng với Google. Cho Xích Giang đang giúp bạn trai nói những điều tốt đẹp, bà nội không khỏi bật cười khi nhìn thấy điều này, ngay khi một vài người đang hòa mình vào không khí vui vẻ. Chị gái Google triệu tập giám đốc khách sạn, lấy tin tức làm cái cớ để động viên mọi người, chuẩn bị đuổi Google ra khỏi khách sạn. Cô không biết rằng cha đã điều tra mọi thứ. Ông đột nhập vào phòng và làm gián đoạn cuộc họp. Báo cáo này là kiệt tác của cô phải không? Bởi vì phóng viên đã hỏi con chỉ trả lời thật lòng. Cô có nghĩ rằng tôi sẽ thất vọng về Google nếu cô làm điều này và sau đó để lại mọi thứ cho cô? Bố ơi, xin đừng diễn giải nó quá mức. Cô đã gây ra nhiều tổn hại hơn vì lý do ích kỷ của chính mình. Đừng nói vớ vẩn, tôi không phải là người gây tổn hại cho công ty, đó là Google. Ông không ngờ rằng con gái ông vẫn bị ám ảnh bởi nó. Ông cười khẩy trực tiếp, từ bỏ mọi nghĩa vụ của bên kia. Không ngờ con gái lại hỏi bố với đôi mắt đỏ hoe. Đó có phải là kế hoạch của ông ngay từ đầu? Dù sao thì mọi thứ đều thuộc về con trai. Lẽ ra tôi nên dọn dẹp từ lâu rồi. Cứ nói những gì cô muốn nói. Liệu việc lên tiếng có thay đổi được điều gì không? Dù thế nào đi nữa, ông cũng không để tâm đến tôi. Từ xưa đến nay, dù chỉ một lần, tôi chưa bao giờ ở trong trái tim ông. Người đáng ghét ác có chỗ đáng thương. Con gái tức giận rời khỏi phòng, không khỏi nhớ lại một cảnh thời thơ ấu. Lúc đó cô đã đạt được giấy chứng nhận đứng nhất lớp. Cô muốn xin bố một phần thưởng. Không ngờ cô lại gặp phải gia đình 3 người của Google, một khung cảnh vui tươi. Lúc đó cô như người ngoài cuộc. Có lẽ từ giờ phút này trở đi, hạt giống hận thù đã chôn vùi trong trái tim cô. Cùng lúc, bà của Cho Xích Giang nắm tay Google, dùng giọng nói dịu dàng nhất để nói những lời tàn nhẫn nhất. Nếu cậu dám làm Cho Xích Giang khóc, lúc đó cậu sẽ chết. Ngày đó sẽ là ngày giỗ của cậu. Cháu sẽ đối xử tốt với cô ấy, đừng bao giờ để điều đó xảy ra. Đúng lúc bà nội định bảo Cho Xích Giang đi làm, hàng xóm xung quanh lần lượt kéo đến. Họ gặp một người đàn ông giàu có lần đầu tiên, mọi người xếp hàng để chụp ảnh cùng Google, cứ tưởng hai người họ sẽ sống hạnh phúc mãi mãi về sau. Không ngờ chủ tịch lại lấy chuỗi khách sạn làm cớ cho Google đi công tác trong 1 tháng. Tại sao ông không hỏi gì cả? Mọi thứ sẽ thay đổi nếu con có hỏi. Sẽ không. Cha biết bây giờ ngăn cản cũng chẳng ích gì. Điều này cũng đúng với ông và mẹ Google hồi đó. Cuối cùng, họ đã đến mức không thể gặp nhau. Nhưng phong cách của anh không phải là ngồi chờ chết. Vì thế ông đã mời Cho Xích Giang đi chơi vào ngày hôm sau. Ông trực tiếp ra lệnh, tôi không còn là trẻ con nữa, tôi sẽ không yêu cầu cháu chia tay. Nhưng cho đến khi vụ bê bối lắng xuống, cháu nên tránh xa ánh đèn sân khấu. Đây là chỉ thị của chủ tịch hay là yêu cầu? Đây là hướng dẫn. Hướng dẫn đưa ra với tư cách là chủ tịch khách sạn. Cho Xích Giang kìm nén nỗi buồn trong lòng, chấp nhận kết quả với một nụ cười. Và mục đích của chủ tịch khi làm điều này cũng rất đơn giản. Ông muốn thấy hai người xa nhau một thời gian. Liệu có thay đổi gì về mặt cảm xúc không? Cả hai hẹn hò ở đài quan sát trên núi vào buổi tối. Google tiết lộ sẽ đi công tác. Sẽ mất bao lâu?
Đi khoảng 3 tuần. Không sao đâu. Ý anh là 3 tuần, đã gần 1 tháng trôi qua kể từ 3 tuần và anh thực sự đã nói rằng không sao. Anh nhớ em rất nhiều rồi. Chon Sik Giang buộc mình phải mỉm cười, nhưng cô không có nói ra mình bị chuyển việc. Lúc này, Gu Won tiến lại gần Chon Sik Giang với nụ cười. Chúng ta sẽ không thể gặp nhau trong một thời gian. Hôm nay đừng về nhà. Phải làm gì? Đi chơi nào? Bây giờ lần này. Trong chớp mắt, hai người đã đến khu vui chơi. Tất cả những ngọn đèn đã tắt đã bật sáng. Có lẽ đây chính là sức hấp dẫn của khả năng làm tiền giấy. Để phục vụ cho không khí công viên giải trí, hai người đặc biệt thay đồng phục học sinh. Nhìn vào dự án đầu tiên có xe, Gu Won sợ quá không dám lên chơi. Anh có sợ không? Trong từ điển của anh không có từ sợ hãi. Đẹp trai quá, đi chơi thôi. Gu Won không tránh khỏi sự nũng nịu của Chon Sik Giang. Anh chỉ có thể chọn nơi an toàn nhất cho mình. Thật bất ngờ, Chon Sik Giang có thể nhìn thấy những suy nghĩ nhỏ nhặt của anh thẳng đến điểm cao nhất. Sau khi tàu cướp biển bắt đầu, Chon Sik Giang hét lên đầy phấn khích. Mặt khác, Gu Won trông có vẻ tuyệt vọng. CEO đang chuẩn bị cầu hôn Chon Sik Giang, không ngờ đối phương lại trực tiếp đề nghị chia tay. Em muốn kết thúc nó ở đây. Em muốn rời đi. Anh sững sờ một lúc sau khi nghe điều này, kìm nén nỗi buồn và hỏi người kia tại sao. Chon Sik Giang bày tỏ muốn nghỉ việc, sau đó mở một khách sạn của riêng mình. Trái tim treo lơ lửng của Gu Won đã nhẹ nhõm, miễn là họ không chia tay thì mọi chuyện sẽ ổn thôi. Anh ấy ngay lập tức hủy bỏ lời cầu hôn của mình, vì Chon Sik Giang muốn bắt đầu sự nghiệp. Vậy thì anh chỉ có thể âm thầm ủng hộ ở hậu trường. Chúc mừng em. Tìm những gì em thực sự muốn làm. Vẫn quyết tâm cố gắng. Cảm ơn. Cho anh biết suy nghĩ thực sự của em. Gu Won yêu cầu Chon Sik Giang đồng ý với yêu cầu của mình. Khi cô ấy làm việc chăm chỉ một mình, chắc chắn em sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nếu cô ấy thực sự không thể giải quyết nó, hãy chắc chắn liên hệ với chính anh bất cứ lúc nào, bởi vì anh ấy sẽ lao tới ngay lập tức. Sau khi nghe những lời này, mắt Chon Sik Giang lập tức đỏ lên. Cô ấy thật may mắn khi có được người bạn trai như vậy. Tưởng đó là một cảnh bạo tạc về một cuộc chia tay. Ai có thể ngờ rằng cuối cùng hai người vẫn ngọt ngào như vậy. Hôm nay thực sự là ngày đẹp nhất anh từng gặp em. Đơn giản là rực rỡ. Vốn dĩ cô muốn xì mũi, nhưng những gì anh nói khiến cô sợ xì mũi. Chỉ cần thổi nó. Em trông thật xinh đẹp khi bạn xì mũi. Anh muốn nói gì với em? Bất kể em đang làm gì, anh sẽ luôn ủng hộ em. Đây là điều anh muốn nói. Mối quan hệ của họ đã tiến thêm một bước nữa từ điều này. Sau đó cả hai để lại một bức ảnh chung. Ngày hôm sau, Chon Sik Giang chủ động hẹn gặp chủ tịch. Chon Sik Giang nói ông ấy có ý định từ chức. Tôi có thể hỏi lý do là gì không? Tôi muốn từ chức. Thẳng thắn với anh ấy. Nếu tôi tiếp tục ở lại đây, cô phải tuân theo mệnh lệnh của chủ tịch. Hóa ra cách đây không lâu, chuyện tình lãng mạn của Chon Sik Giang và Gu Won chủ tịch nghĩ đến lợi ích của khách sạn, đẩy Chon Sik Giang đi nơi khác. Ai biết được điều đó sau khi Gu Won trở thành chủ tịch khách sạn, anh ấy thực sự đã trực tiếp đưa người đó về. Bây giờ mọi chuyện đã đến nước này, cựu chủ tịch không còn ngăn cản anh nữa. Không ngờ hôm nay Chon Sik Giang lại nộp đơn xin nghỉ việc. Nó thực sự khiến chủ tịch phải đánh giá cao cô ấy. Dù ngài có thể không hài lòng với tôi, nhưng tôi tin chắc rằng tôi sẽ không làm ngài thất vọng. Tôi chỉ thích điều này ở cô. Trước đây, tôi không phân biệt được việc tôi xin lỗi cô vì đã không thể hiện được thái độ mà một người lớn tuổi. Không sao đâu, tôi có thể hiểu được tâm trạng của chủ tịch. Tôi tin cô sẽ thành công dù cô làm gì. Chon Sik Giang sau đó thu dọn đồ đạc và rời khỏi khách sạn. Khi cô ấy đang đợi xe buýt ở bến, một chiếc xe hơi sang trọng bất ngờ xuất hiện trước mặt cô. Không ngờ người từ bên trong đi xuống lại là Gu Won. Anh ấy tặng Chon Sik Giang một bó hoa, sau đó anh ấy lấy ra một đôi giày khác. Anh nghe nói có một đôi giày tốt sẽ dẫn chủ nhân đến một nơi tốt đẹp hơn. Gu Won quỳ một chân xuống và xỏ giày cho Chon Sik Giang. Sau đó họ bắt đầu cãi nhau như thường lệ. Không khí tràn ngập mùi chua của tình yêu. Chon Sik Giang không nghĩ về điều đó cho đến khi cô bước lên chiếc xe. Tất cả đồ đạc của cô đã bị bỏ lại ở biển báo dừng. Tài xế dừng đỗ xe. Sau khi Chon Sik Giang từ chức, cô bắt đầu tìm nhà. Tuy nhiên, cô cảm thấy không hài lòng sau khi nhìn thấy rất nhiều. Cô không biết thời gian đã trôi qua bao lâu. Chon Sik Giang cuối cùng cũng tìm được căn phòng mơ ước của mình. Cô lập tức chia sẻ tin tức này với bạn trai. Gu Won cũng mừng cho cô ấy. Chon Sik Giang sớm vượt qua khoản vay, mua căn nhà nhỏ bên bờ biển này. Điều này bắt đầu một hành trình mới trong cuộc sống. Khi bà biết chuyện, bà đã rút hết tiền tiết kiệm của mình ra, đưa toàn bộ sổ ngân hàng cho Chon Sik Giang, khẳng định đó là của hồi môn cho cô ấy. Mắt Chon Sik Giang đỏ hoe và cô chỉ có thể chấp nhận. Sau đó cô bắt đầu trang trí khách sạn của riêng mình. Mọi thứ đều do chính tay cô làm từ trong ra ngoài. Chẳng bao lâu sau cô ấy đã gửi tin nhắn thông báo rằng khách sạn của cô đã chính thức nhận đặt phòng. Cô đã sẵn sàng để mở. Anh nhớ em nhiều lắm. Anh ấy có vẻ rất bận rộn. Không đợi Gu Won trả lời, Chon Sik Giang nhanh chóng chìm vào giấc ngủ mệt mỏi. Chẳng bao lâu sau, cô bị đánh thức bởi tiếng động bên ngoài, lo kẻ xấu lẻn vào. Thế là cô ấy nhặt cây gậy bóng chảy trong góc lên, mở cửa cẩn thận. Không ngờ người đến lại chính là Gu Won. Chon Sik Giang ngay lập tức vô cùng hạnh phúc. Cô ném cây gậy bóng chảy đi và lao vào vòng tay Gu Won. Đôi bạn trẻ lâu ngày không gặp, bộc lộ những suy nghĩ của chúng ta về nhau ngay lúc này. Nhưng cái gì mà đẹp thế này? May mắn là em thích. Anh muốn tặng em những bông hoa này. Cảm ơn anh đã làm điều này một mình.
Sau đó hai người ngồi giữa biển hoa trò chuyện. Gu Won bày tỏ ý định mua lại khách sạn của cô. Cho Sik Giang gọi đây là khách sạn 5 nụ cười. Gu Won bỗng nhiên tỏ ra bối rối, luôn chỉ có những khách sạn 5 sao. Cấp độ 5 smiles là cái quái gì vậy? 5 khuôn mặt tươi cười. Vậy ra đó là cấp độ 5 nụ cười. Điểm khởi đầu của tình yêu. Đó là lý do tại sao em đặt tên là khách sạn. Nơi này thật tuyệt vời, đầy lãng mạn. Anh nhớ nhà nghỉ chỉ phục vụ bữa sáng mà chúng ta đã ở khi đến đảo Gap, lúc đó chúng ta ghét nhau lắm. Nhưng đó cũng là ngày chúng ta gần nhau nhất. Theo một cách nào đó, đó là nơi mối quan hệ của chúng ta bắt đầu. Chính xác là vì điều này cho Sik Giang chỉ muốn tạo ra một cái không gian nơi tình yêu bắt đầu nảy mầm. Hai người nhớ lại khung cảnh lúc đó. Mọi người bất giác cười lớn. Lúc này, điện thoại di động của Chon Sik Giang đột nhiên vang lên âm thanh thông báo. Thực ra có người đã đặt khách sạn cho cô ấy, vừa mở cửa đã có khách hàng tới cửa. Đến Gu Won cũng phải ngưỡng mộ đẳng cấp này. Ngay khi anh ấy vỗ tay cho Chon Sik Giang yêu cầu anh rời đi vì đã muộn. Đúng lúc này, Gu Won bất ngờ tiến lại gần nói rằng anh ấy muốn ở lại lâu hơn một chút. Chon Sik Giang lập tức đứng dậy có chút ngượng ngùng. Ngay khi cô bước tới cửa phòng, anh có muốn ở lại một đêm không? Người đàn ông nào có thể từ chối một yêu cầu như vậy? Gu Won bước nhanh về phía trước, hôn người phụ nữ anh yêu. Hai người đã trải qua một đêm dịu dàng. Ngày hôm sau mang theo hương hoa trong vườn, hai người thức dậy trong ngọt ngào, cùng nhau đánh răng và ăn sáng cùng nhau, thực phẩm nhập khẩu thường xuyên. Đây quả là một cuộc sống đáng ghen tị. Chẳng bao lâu việc kinh doanh khách sạn của Chon Sik Giang đã đi đúng hướng. Gu Won đã làm đúng như lời hứa. Chỉ cần Chon Sik Giang gặp rắc rối, anh ấy sẽ xuất hiện đúng lúc. Sau khi quay đi quay lại như thế nhiều lần, Chon Sik Giang không khỏi cảm thấy anh đã đến quá nhiều lần. Vì thế cô kéo Gu Won sang một bên nói chuyện với anh. Xin vui lòng, không gần đây sao anh lại đến chỗ em mỗi ngày? Anh không mệt chút nào. Nó thực sự anh đã nhìn vào gương trước khi nói điều này chưa? Anh có biết đôi mắt của anh bây giờ trông như thế nào? Quầng thâm của anh đã rơi xuống gò má. Đừng đến đây nữa, em sẽ tìm anh khi không có khách hàng. Gu Won cho biết lượng đặt phòng khách sạn đã kín chỗ. Cô ấy không có thời gian để nghỉ ngơi chút nào. Cho Sik Giang cho biết cô đã đăng tin tuyển dụng rồi, sẽ có sinh viên bán thời gian báo tin sớm. Lúc này Gu Won mới miễn cưỡng đồng ý. Nhưng Cho Sik Giang đã phát hiện ra khi cô trở thành bà chủ, rất khó tuyển được sinh viên bán thời gian phù hợp. Mọi người đều có yêu cầu riêng. Cho đến khi có một người đàn ông đến phỏng vấn, Cho Sik Giang nở nụ cười hài lòng. Và người này chính là Gu Won. Anh nghe nói chủ sở hữu là nhân viên duyên dáng nhất từng có trong khách sạn. Tôi muốn học điều gì đó từ bạn, hãy thuê tôi. Không, làm ơn quay lại đi, xin vui lòng. Thuê tôi. Gu Won thực sự không thể chịu nổi sự làm nũng của Gu Won. Vì vậy cô chỉ có thể để anh ấy bắt đầu làm việc vào tuần tới. Ngay khi Chon Sik Giang nghĩ cuộc phỏng vấn đã kết thúc, Gu Won đột nhiên nói rằng vẫn còn một cuộc phỏng vấn quan trọng. Chon Sik Giang chợt cảm thấy có chút bối rối, sau đó Gu Won quỳ một chân xuống. Anh lấy chiếc nhẫn mà lần trước anh không tặng, hứa với Chon Sik Giang một cách trang trọng, làm vợ anh nhé. Anh yêu em. Không lâu sau, Gu Won và Chon Sik Giang chuẩn bị tiệc sinh nhật cho bà nội, và cô ấy đã mặc đồ cho bà của mình giống như công chúa Elsa. Cả ba cùng tổ chức sinh nhật vui vẻ. Gu Won ra hiệu cho Chon Sik Giang bằng ánh mắt. Giây tiếp theo tôi thấy hai người quỳ trên mặt đất. Gu Won xin bà gả Chon Sik Giang cho mình. Chúng con muốn kết hôn. Bọn con sẽ trân trọng nhau suốt cuộc đời và sống một cuộc sống hạnh phúc. Con cũng sẽ mãi mãi bên anh ấy. Lắng nghe lời cam kết của hai người non trẻ đến với tương lai, bà thật sự mừng cho họ. Nhiều người đến dự đám cưới của họ. Bố chủ tịch đã thấy Gu Won. Lời chúc chân thành của ông dành cho con trai. Mối quan hệ giữa cha và con trai cuối cùng đã giãn nứt. Đây là lúc đám cưới chính thức bắt đầu. Gu Won từ từ nắm lấy tay Chon Sik Giang. Hai vợ chồng mới cưới trong sự chúc phúc của toàn thể người thân, bạn bè, bước vào một cuộc hôn nhân hạnh phúc. Toàn thể diễn viên cũng ở đây. Tôi ước tất cả những người yêu nhau trên thế giới cuối cùng sẽ kết hôn. Cô nhân viên vừa yêu CEO. Cô bị chủ tịch đày đi làm việc ở nơi khác. Sau khi anh nghe được chuyện đó, bỏ ngay công việc đi tìm bạn gái. Chúng ta hãy quay lại bây giờ. Hiện tại em đang là nhân viên ở đây. Nó không quan trọng. Em là người của anh. Mặc dù Gu Won đã yêu cầu Chon Sik Giang quay lại, nhưng đối phương vẫn lựa chọn hoàn thành công việc trước mắt. Gu Won đi cùng Chon Sik Giang về khách sạn, giúp cô ấy hoàn thành công việc. Chon Sik Giang sắp xếp để Gu Won trải khăn trải bàn lên bàn, nói cô ấy cũng sẽ vào bếp giúp đỡ. Nhưng anh đáng giá rất nhiều tiền, em có đủ khả năng chi trả không? Hôm nay sau khi tan sở, em sẽ bù anh thời gian. Tất cả pin chưa sạc đều được sạc đầy. Anh nghĩ sao? Anh sẽ hoàn thành nó nhanh chóng. Ngay khi Gu Won chuẩn bị thể hiện tài năng của mình, một nữ nhân viên vừa tới đây, thấy biểu ngữ trên tường rơi xuống. Vì thế cô ra lệnh cho Gu Won một cách độc đoán. Này anh chàng khăn trải bàn, hãy đến đây và giúp điều chỉnh cái này. Tôi đang nói với bạn. Hãy tăng tốc độ của bạn. Bây giờ tất cả chúng ta đều bạn nắm lấy bên đó và căn chỉnh chiều cao bằng bên này. Bạn có biết căn chỉnh theo chiều ngang không? Chẳng lẽ là tôi làm? Gu Won đột nhiên tỏ ra bối rối. Nữ nhân viên không nhận ra thân phận anh. Gu Won ngoan ngoãn thu dọn biểu ngữ, nhìn vào kết quả của anh với sự hài lòng. Lúc này, nữ nhân viên chợt cảm thấy anh trông quen quen. Nhân tiện, chúng ta đã gặp nhau bao giờ chưa? Không, có vẻ như chúng ta đang gặp nhau lần đầu tiên. Vậy tại sao tôi lại thấy bạn trông quen quen? Bạn không nên như vậy. Những người bạn thân của Chon Sik Giang tại khách sạn King
Đúng rồi, tôi là bạn trai của John Sik Giang. Sắc mặt nữ nhân viên đột nhiên thay đổi, hiểu rằng người đàn ông trước mặt cô là chủ tịch khách sạn. Cô sợ hãi cúi đầu chào đối phương và xin lỗi. Tuy nhiên, Gu Won không hề trách móc cô về điều này, nhưng sau này để cô ấy không bắt nạt người khác. Dù chỉ đến đây làm việc một ngày, tất cả chúng ta đều là đồng nghiệp. Tôi mong các bạn sẽ biết cách tôn trọng lẫn nhau. Câu này có ý nghĩa hoàn hảo. Chắc chắn tôi sẽ giữ nó trong lòng và không bao giờ quên. Gu Won quay lại và tiếp tục trải khăn trải bàn. Nữ nhân viên hoảng sợ bỏ chạy. Ngay ở bàn cuối cùng ở Gu Won, John Sik Giang bất ngờ xuất hiện, mỉm cười và khen ngợi anh ấy đã làm một công việc tuyệt vời. Gu Won vô cùng hài lòng. Để John Sik Giang đi và nghỉ ngơi, anh có thể tự mình hoàn thành nó sớm. John Sik Giang muốn ở lại phụ anh, có công việc khác phải làm, không có thời gian để nghỉ ngơi chút nào. May mắn thay anh chỉ chọn xuất hiện vào ngày bận rộn nhất. Bằng cách đó anh thể giúp. Cuối cùng cũng xong công việc trong ngày. Gu Won bắt đầu xin lỗi John Sik Giang, tất cả là vì anh. Sau đó cô mới được chủ tịch chuyển đến một khách sạn ở nông thôn, nhưng John Sik Giang không hề khó chịu vì điều này. Ngược lại em lại thích ở đây, bởi vì đây không chỉ là một khu rừng nguyên sinh, có nhiều điểm tham quan thú vị. Điều quan trọng nhất là có rất nhiều nhà hàng ăn ngon và ý thức nhân văn mạnh mẽ. Đôi khi những điều xấu không hẳn là xấu. Nhìn nó từ một góc độ khác, đó có thể là một trải nghiệm khác. Gu Won muốn John Sik Giang quay lại Seoul cùng mình, nhưng anh không ngờ đối phương lại từ chối mình. Bây giờ anh muốn chính thức ban hành lệnh nhân sự. Đi thôi. Có 3 bữa tiệc được tổ chức ở đây vào tuần tới. Em sẽ quay lại sau khi hoàn thành xong công việc đó. Tại sao em muốn làm điều đó? Vì đó là công việc của em. Em muốn tự mình làm điều đó. Và nhân viên ở đây, mọi người đang cố gắng hết sức để bảo vệ khách sạn này. Em không muốn giả vờ như không biết và bỏ chạy một mình. Gu Won hơi bối rối không hiểu tại sao cô lại muốn bảo vệ khách sạn này. John Sik Giang nói với anh với vẻ mặt bối rối, khách sạn này sẽ sớm được bán. Gu Won không biết phải nói gì về điều này. Hai người chỉ lặng lẽ nhìn bầu trời đêm. Họ không biết đã bao lâu rồi. Gu Won bỗng nhiên mở miệng, đổi chủ đề. Anh đã gặp mẹ anh, thật sao anh đã gặp bà ấy khi nào và như thế nào? Bà ấy đến gặp anh, hóa ra là trước khi Gu Won đến tìm John Sik Giang, mẹ đi xa 20 năm bất ngờ xuất hiện. Nhìn khuôn mặt quen thuộc ấy, Gu Won chóng váng và bất động. Hai người nhìn nhau hồi lâu mà không nói gì, cho đến khi họ đến phòng khách. Mẹ anh xin lỗi vì đã bỏ rơi anh. Bà đã rất sợ hãi. Mẹ không thể bảo vệ con. Điều này nghe có vẻ giống như một lời bào chữa, nhưng mẹ nghĩ việc rời xa con, đó là cách duy nhất mẹ có thể bảo vệ con. Con đã nghe lý do tại sao mẹ rời đi, nói chính xác hơn là mẹ đã bị đuổi đi. Những người thuộc tập đoàn Kinh, đó là một đối thủ đáng gờm đối với mẹ. Mẹ tưởng mình đang sống như một người không tồn tại. Đó là sự lựa chọn tốt nhất mẹ có thể làm cho con. Ý tưởng của mẹ sai. Mẹ anh từng là nhân viên khách sạn Kinh. Cô yêu chủ tịch, kết hôn và sinh ra Gu Won, nhưng vì nó vi phạm điều cấm kỵ của khách sạn và bị chủ tịch bỏ rơi, bà ấy thậm chí không thể gặp con trai của mình. Gu Won kìm nén sự rối loạn trong lòng. Từ nay hãy để mẹ sống cho chính mình, không cần phải trốn tránh để bảo vệ chính mình. Sau đó anh giả vờ bình tĩnh và rời khỏi phòng, nhưng vừa ra khỏi phòng, anh đã dừng lại. Hình ảnh ở bên mẹ khi còn bé tràn ngập trong tâm trí anh. Anh không còn kìm được nước mắt trào ra. Quay người lại và trở về phòng, ôm mẹ vào lòng. Hai mẹ con xa cách 20 năm cuối cùng cũng được đoàn tụ. Sau khi nghe điều này, John Sik Giang thực sự mừng cho Gu Won. Em biết bà ấy phải là một người mẹ tốt. Thành thật mà nói, anh tưởng mình đã quên hết mọi thứ về bà ấy. Anh tưởng mình không muốn gặp lại bà ấy nữa. Anh cũng cảm thấy mình không cần bà ấy nữa. Nhưng khi nhìn thấy bà ấy, anh nhận ra mình chưa bao giờ quên bà ấy. Ngày hôm sau, John Sik Giang đưa Gu Won đi chơi quanh khách sạn, nếm thử nhiều món ngon do người dân địa phương làm. Và những người sống ở đây rất thân thiện. John Sik Giang mới đến đây cách đây không lâu, cô đã rất thân thiết với họ rồi. Đêm đến, Gu Won tự mình soạn thảo kế hoạch kinh doanh khách sạn. Nhìn sao lấp lánh ngoài cửa sổ, anh đã âm thầm quyết định. Ngày hôm sau khi mọi người đang ăn tối cùng nhau, giám đốc khách sạn du lịch bất ngờ xuất hiện. Có vẻ như anh ấy đã đi câu cá trong giờ làm việc. Có vẻ bạn rất thích câu cá. Tất nhiên rồi. Những người câu cá như chúng tôi chỉ xem các chương trình câu cá trên TV, nhưng bạn đi câu cá trong giờ làm việc, đây thực chất là một phần mở rộng của hoạt động kinh doanh. Tôi đi cùng giám đốc quy hoạch đô thị ở tòa thị chính. Chúng tôi đang thảo luận về việc phá hủy khách sạn này, tính khả thi của việc sử dụng khu đất này để quy hoạch trung tâm văn hóa tòa thị chính. Mọi người đều rất thất vọng khi nghe điều đó, bởi vì một khi khách sạn bị phá bỏ, mọi người cần tìm lại việc làm. Gu Won trực tiếp cắt ngang lời nói vô nghĩa của người này, khiển trách đối phương rằng họ không nên chỉ nghĩ đến việc bán khách sạn, chúng ta nên có trách nhiệm hơn với tất cả nhân viên ở đây. Người quản đốc không khỏi cười khẩy, khẳng định khách sạn không thuộc thẩm quyền của Gu Won. Tôi sẽ mua khách sạn này. Cái gì cơ, bạn không định bán nó à? Tôi sẵn sàng mua lại khách sạn King Tourist với mức giá mục tiêu của bạn. Người quản đốc ngay lập tức không thể tin được. Gu Won đứng lên giới thiệu những ưu điểm của khách sạn du lịch, dù là khung cảnh yên tĩnh của núi sau hay sự hiếu khách của người dân địa phương, tất cả có thể biến nơi đây thành nơi nghỉ dưỡng lý tưởng cho mọi người. Thế là anh ta yêu cầu người quản đốc trực tiếp rời khỏi khách sạn, giải quyết vấn đề mua lại khách sạn. John Sik Giang sau đó theo Gu Won về trụ sở khách sạn. Không ngờ đó lại là ngày đầu tiên cô đi làm. Sau đó cô gặp bố của Gu Won. Xin chào, lâu rồi không gặp. Cùng lúc,
Gu Gun chính thức trở thành chủ tịch khách sạn Kinh. Tất cả giám đốc khách sạn đều được chào đón ở cửa. Sau khi mọi người trò chuyện một lúc, chủ tịch gọi Gu Gun vào phòng họp, hỏi anh về việc mua lại khách sạn ở ngoại ô. Gu Gun cho biết để mở rộng hoạt động kinh doanh ở nước ngoài của khách sạn, nền tảng của các khách sạn trong nước cũng phải được xác lập vững chắc. Con hiện là chủ tịch của khách sạn Kinh, chịu trách nhiệm và làm tốt công việc của mình. Nhưng dù thành công hay thất bại, đó là tất cả trách nhiệm của con. Chủ tịch đã chơi chữ. Dù là tình yêu hay sự nghiệp, anh ấy sẽ không bao giờ can thiệp mà không được phép. Chỉ mong Gu Gun có thể chuẩn bị tinh thần. Sau khi Gu Gun ổn định được tình hình khách sạn, anh ấy đến một cửa hàng trang sức, chọn chiếc nhẫn đẹp nhất. Sau đó anh đã hẹn với Chon Sik Lang, nhà hàng nơi hai người dùng bữa đầu tiên, bởi vì anh ấy đang có ý định cầu hôn người phụ nữ mình yêu. Lần đó, anh không thể tưởng tượng được chúng ta có thể phát triển một mối quan hệ như thế này. Em đã tưởng tượng chưa? Không có bình luận. Cùng lúc, vô số máy bay không người lái ngoài cửa đã sẵn sàng. Sau khi Gu Gun nhận được tin nhắn từ đầu bên kia, anh ấy đã vô cùng lo lắng, nhưng anh vẫn lấy hết can đảm để nhặt hộp nhẫn lên. Ngay khi Gu Gun chuẩn bị cầu hôn, lời nói của Juna trực tiếp khiến anh rơi xuống vực thẳm. Em muốn kết thúc nó ở đây. Em muốn rời đi. Tiếp viên ngày đầu tiên đi làm, đội trưởng bị ám ảnh bởi vẻ đẹp của cô, miệng vẫn nói những lời bẩn thỉu. Cô tiếp viên không nhịn được mà đặt vali xuống, dừng lại đội trưởng đang chuẩn bị rời đi. Một cú đá trúng thẳng trái tim đỏ. Nếu anh dám quấy rầy tôi lần nữa, tôi sẽ nói với vợ anh, bố của con cô ấy theo dõi tôi và mời tôi đi uống rượu suốt cả ngày. Nói xong cô quay người tức giận bỏ đi. Các đồng nghiệp khác lập tức bước tới quan tâm đến đội trưởng. Phẩm giá con người bị tổn hại nặng nề bởi Won Hee. Đội trưởng nguyền rủa Won Hee như điên. Cô gái đó điên à? Điều kiện của tôi tốt như vậy, sao phải phiền lòng với một người phụ nữ đã ly hôn, phải không? Nghe thấy điều này, Lu Jun, một đồng nghiệp nam luôn phải lòng Won Hee, kìm nén cơn tức giận, anh bước tới cảnh báo đội trưởng. Tôi rất thích Won Hee. Vậy bạn muốn gì? Vì vậy bạn phải cẩn thận. Tôi khuyên bạn nên cẩn thận. Nếu anh tiếp tục quấy rầy Won Hee, đến lúc đó tôi sẽ không đứng yên. Đội trưởng ngay lập tức sợ hãi khi nhìn thấy điều này, nhìn Lu Jun phong độ rời đi. Chẳng mấy chốc anh đã bắt kịp Won Hee, hỏi người kia tại sao cô cứ tránh mặt mình. Won Hee nhưng chỉ muốn ở một mình. Anh có thể vui lòng để tôi yên được không? Tôi thực sự muốn trốn ở một nơi không có ai và biến mất hoàn toàn. Vì thế tôi không thể hứa với cô, nếu tôi để cô đi bây giờ, cô dường như bay rất xa. Lắng nghe lời nói chân thành của người khác, Won Hee bỗng dưng đóng băng tại chỗ, để Lu Jun giật lấy chiếc vali trong tay. Nhìn bóng lưng người cao, lòng Won Hee chợt dịu lại. Sau đó cả hai đến bãi biển. Tại sao anh không hỏi gì cả? Tôi có cần phải có thời gian không? Mọi người đều rất tò mò. Mọi chuyện đã kết thúc. Xin lỗi, tôi không đặc biệt quan tâm đến quá khứ của cô, bởi vì bây giờ tôi thích em. Won Hee không thể buông bỏ quá khứ của mình. Hóa ra cô và đội trưởng đã từng là một cặp. Sau đó, cả hai chia tay vì mâu thuẫn tình cảm. Ai biết đội trưởng quá nhỏ mọn. Anh bí mật đăng ký kết hôn mà không nói cho cô biết. Won Hee sau khi biết chuyện liền đến phòng hành chính. Cô muốn hủy đăng ký kết hôn này, nhưng lại bị nhân viên từ chối thẳng thừng. Bạn đã tự mình điền vào mẫu đơn đăng ký kết hôn phải không? Đó là khi chúng tôi đang kỷ niệm 100 năm ngày cưới. Anh ấy nói rằng thật thú vị khi điền vào. Làm thế nào bạn có thể điền vào một cái gì đó quan trọng như vậy một cách tình cờ? Tóm lại là không thể hủy đăng ký kết hôn được. Won Hee khóc và hỏi anh nên làm gì. Nhân viên nói với cô rằng cô có thể khởi kiện, nhưng phương pháp này về cơ bản không hiệu quả. Ly hôn là lựa chọn duy nhất. Ly hôn cái gì? Làm sao bạn có thể yêu cầu cô ấy ly hôn khi làm ơn kết hôn? Hãy giúp cô ấy hủy nó đi. Tôi thực sự không thể giúp bạn ở đây. Tốt nhất bạn nên đi tìm luật sư. Tôi phải làm gì? Won Hee chợt sụp đổ và bật khóc. Cuối cùng, lựa chọn duy nhất là ly hôn đối phương, nhưng đó là vì đã ly hôn. Cho dù cô ấy có làm việc chăm chỉ thế nào, mọi đánh giá khuyến mãi sẽ bị loại bỏ. Nhưng đội trưởng luôn hả hê từ bên lề. Tôi nghe nói rằng cô lại thất bại trong cuộc đánh giá thiệp vào việc của người khác. Vậy tại sao cô phải làm việc chăm chỉ như một con gấu ngu ngốc? Hãy để tôi mua cho cô một thức uống để ăn. Quên nó đi, được thôi. Để chào mừng sự thăng tiến của Wailuo, hãy cùng nhau tìm một nơi tốt để uống một ly nhé. Vậy thì đi thôi, mọi người đã nghe rồi phải không? Xin lỗi, có thể hôm nay tôi không thể tham dự được. Lu Jun, nếu đội trưởng mời, anh nhất định phải đi chứ. Tôi có một cuộc hẹn trước. Một giây tiếp theo, Lu Jun đi tới Won Hee, ánh mắt anh ra hiệu cho cô rời đi cùng anh. Các đồng nghiệp khác có vẻ ngạc nhiên. Lu Jun trực tiếp nói hai người có hẹn. Sau đó anh cầm vali Won Hee rời đi trước. Vậy thì tôi sẽ nghỉ phép trước. Chúc bạn có thời gian vui vẻ. Sau đó tôi quyết định rời đi trước. Tôi đã cảm thấy mệt mỏi rồi. Cảm ơn sự thông cảm của bạn. Chớp mắt hai người đã đến nhà hàng. Won Hee nói với Lu Jun,
Nếu cơ trưởng mời thì bạn phải tham dự. Nếu không, sau này bạn có thể phải mang giày nhỏ. Lu Jun hành động thờ ơ. Tôi tin rằng ngày mai tôi sẽ tự mình giải quyết được. Hôm nay tôi chỉ muốn ở đây với bạn. Tôi muốn hỏi rõ ràng trước. Bạn có thích tôi không? Phải. Tôi thích bạn. Mặc dù Won Hee đã có linh cảm trong lòng, nhưng cô đã nghe người khác nói điều đó một cách cá nhân. Cô vẫn không nhịn được đụng phải con hươu nhỏ, rồi cô nhớ lại hoàn cảnh của mình. Cô vẫn cười khổ từ chối đối phương. Nó không quan trọng. Tôi chỉ đang trả lời câu hỏi của bạn. Tùy bạn quyết định bạn muốn gì. Tôi cũng sẽ tự quyết định. Thật hiếm khi thấy một quý ông như vậy. Có rất nhiều phụ nữ muốn theo đuổi anh. Ngay sau đó, tiếp viên hàng không đã đánh cắp cơ hội thăng tiến ôn hòa, tìm thấy Lu Jun một cách riêng tư. Cô muốn rủ anh ấy đi xem nhạc kịch với mình, nhưng Lu Jun đã biết cô thích anh. Thế là anh từ chối cô không chút do dự. Không ngờ đối phương lại không chịu bỏ cuộc, hỏi anh ấy có thích Won Hee không. Lu Jun thừa nhận điều đó mà không cần suy nghĩ nhiều. Anh cứ tưởng tiếp viên hàng không sẽ rút lui khi gặp khó khăn, không ngờ đối phương lại có ác cảm. Sau chuyến bay, cô cố tình nhắc đến Won Hee và cơ trưởng. Cuộc ly hôn êm đềm. Anh đã nghe về nó chưa? Người đồng nghiệp cùng thời với tôi đã ly hôn. Cô giả vờ chưa kết hôn để được thăng chức và bị bắt, gây ồn ào lớn. Các đồng nghiệp khác rất ngạc nhiên khi nghe tin, họ bắt đầu bàn tán. Lu Jun không biết rằng tiếp viên hàng không đang nói về Won Hee, nhưng anh vẫn nói rằng nói về người khác như vậy là không tốt, chẳng có gì sai khi ly hôn, nhưng cô ấy cũng không thể làm điều này. Hoàn toàn là kẻ nói dối. Won Hee đứng yên không nói một lời, giống như cô quay lại ngày mà mọi chuyện đã được hé lộ. Lúc này, một số người mừng rỡ vì trong nhóm của họ không có người như vậy. Cô tiếp viên không thể kìm được khóe miệng nhếch lên nữa. Cô mỉm cười và nói rằng nhóm của cô cũng có. Đồng nghiệp đều tò mò xem ai táo bạo đến thế. Người quản lý liếc nhìn Won Hee bên cạnh, một cái nhìn hả hê. Tại sao tiền bối không nói cho mọi người biết? Cuộc ly hôn của bạn không được công khai sao? Tiền bối, tôi xin lỗi. Tôi tưởng mọi người đều biết. Nhưng có lẽ bạn chưa có con phải không? Mùi trà xanh này phả vào mặt cô làm cho Won Hee không còn khó chịu. Anh lạnh lùng trả lời. Cô quay người và trực tiếp rời đi. Trên đường đi, cô ước mình có thể bắn cô ta xuống đất, nhưng anh vẫn chọn bắt kịp Won Hee trước tiên. Anh có thể giả vờ như anh không nhìn thấy nó được không? Bây giờ tôi cảm thấy thực sự xấu hổ. Sau khi Won Hee trở về nhà, cô kể lại chuyện đã xảy ra cho người bạn thân. Đối phương rất lo lắng cho tình trạng của cô. Không ngờ Won Hee lại rất yên bình. Điều đó có nghĩa là mặc dù sự việc đã lan rộng khắp công ty, nhưng cô lại cảm thấy thư giãn chưa từng có. Cô luôn sống trong nỗi lo sợ những quả bom chưa nổ có thể phát nổ bất cứ lúc nào. Tôi nghĩ đây là một điều tốt. Cái gã với thân hình ốm yếu đó sẽ không bao giờ đe dọa tôi nữa. Còn Lu Jun thì sao? Phong trào uống rượu tạm dừng một cách hòa bình. Giả vờ bình tĩnh nói Lu Jun chỉ là đồng nghiệp. Không ngờ hôm sau Won Hee lại đi làm, cô lại bị cơ trưởng quấy rối. Lần này cô chống trả một cách độc đoán, loại bỏ những năm tháng chán nản và bất bình. Anh là người đi đăng ký kết hôn, tại sao người phải chịu đau khổ là dùng phần đời còn lại của mình để chuộc tội? Anh biết không? Nhìn biển vô tận. Trái tim Won Hee cuối cùng cũng bình yên trở lại, nhưng cô vẫn từ chối lời tỏ tình của Lu Jun một lần nữa. Tôi không có hy vọng. Tôi đã lừa dối mọi người. Em đã không lừa dối chúng tôi, chỉ là em chưa khám phá ra những vết sẹo trong trái tim mình. Mọi người đều có ít nhất mặt mà tôi không muốn người khác nhìn thấy. Lu Jun lên nắm lấy bàn tay Won Hee, nghĩa là mưa sẽ rơi xuống mọi người, chỉ là mức độ ướt là khác nhau. Vì vậy hãy để Won Hee không sợ hãi, vì anh sẽ luôn ở bên cạnh cô ấy. Hai người nhìn nhau rất lâu. Won Hee mỉm cười bước về phía trước, hôn người đàn ông ngu ngốc này. Lu Jun sửng sốt vài giây mới tỉnh táo lại. Anh biết đây là câu trả lời của Won Hee. Người phụ nữ vô tình đụng phải chồng và bạn thân đang thân mật. Cô tức giận đến mức nhặt một củ hành xanh và ném lên đầu. Sau đó cô dùng cửu âm bạch cốt chảo đánh hắn. Các cô gái xung quanh thấy vậy đều sợ hãi bỏ chạy. Anh cuối cùng đã bỏ cuộc sau khi bị vợ bắt quỳ suốt 2 tiếng đồng hồ. Ai cho phép anh đứng lên? Hành tây đều đã bay tới đây. Nhưng sao em biết anh ở đây? Hóa ra hôm nay là ngày cưới của họ. Cả nhà hẹn nhau đi cắm trại. Không ngờ người chồng lại từ chối đi cùng vì đang họp. Anh ấy còn rủ Ga Eun đi siêu thị mua đồ nhanh. Bố anh phàn nàn rằng món ăn kèm không đủ phong phú. Anh tự làm cho ông ấy ăn. Con phải làm tròn lòng hiếu thảo và chăm sóc bản thân. Đó là những gì cô nói. Nhưng Ga Eun vẫn đi mua rất nhiều rau. Ai có thể ngờ rằng chiếc túi đã bị vỡ giữa chừng. Hành tây ngay lập tức vương vãi khắp sàn nhà. Đúng lúc cô đang ngồi xổm xuống nhặt hành, đột nhiên nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Ga Eun ngước lên. Cô nhìn thấy chồng mình trong một cuộc họp, xuất hiện tại phòng chơi golf và tán tỉnh những người phụ nữ khác. Tức giận, cô lao tới, đánh chết kẻ nói dối này. Đảo mắt, người chồng lại ngoan ngoãn quỳ dưới đất. Ga Eun hỏi bên kia tại sao cuộc họp được tổ chức, lái xe đến phòng chơi golf, nhưng chồng lại mơ hồ. Ngay khi Ga Eun chuẩn bị liên lạc với sếp của anh đã từ chức. Không phải,
Anh vừa làm hỏng một hợp đồng mua bán và họ sẽ không để anh đi cho đến khi họ chết. Đúng là con người ai cũng có lúc phạm sai lầm. Anh bị điên à? Anh đã từ chức khi nào? Ga Eun tức giận đến suýt ngất đi. Cô nghe chồng nói anh ấy đã nghỉ việc được 1 năm, trời thậm chí còn tối hơn. Vậy là anh giả vờ đi làm hàng ngày trong khoảng thời gian này. Vậy thì anh lấy tiền đâu để chơi gôn? Trời ơi, anh có tiền trợ cấp thôi việc. Họ đã cho anh rất nhiều tiền. Nếu ANHKHONG có số tiền đó thì anh thực sự sẽ bị hỏng. Su Jong Jae, tên khốn nên uống thuốc trừ sâu. Hôm nay tôi sẽ giết anh bằng chính đôi tay của mình. Ga Eun giật khăn giấy và đánh vào đầu chồng. Có vẻ như hôm nay sẽ không có người chiến thắng, đừng nghĩ đến cuộc sống của họ nữa. Vài ngày sau, thân thế gia đình của hai người đã có sự thay đổi lớn. Trước đây, Ga Eun không chỉ phải đi làm và chăm sóc con cái, cô cũng phải phục vụ bố mẹ chồng mọi lúc. Thôi mẹ đi siêu thị trước nhé. Ở nhà không có đồ ăn, con nên mua trước. Sáng nay con hầm sườn và nồi canh cá minh. Không ngờ tất cả đều bị ăn sạch như kẻ trộm. Vì vậy, vì con muốn nấu ăn, sẽ không tốt hơn nếu nấu nó nhiều hơn sao? Đừng tiết kiệm đồ ăn. Cô đã giành chiến thắng áp đảo trong trận chiến cách đây vài ngày. Vậy bây giờ Ga Eun là chủ gia đình. Biến đi. Em sẽ biết khi anh tìm được một công việc khác và em sẽ không để anh đi. Vì thế khi mẹ tốt với bố thì bố cũng nên tử tế hơn với mẹ. Bố sẽ gặt những gì bố gieo. Đây đều là quả báo của bố. Chồng không ngờ con gái 5 tuổi lại dám cười nhạo mình. Hỏi con gái đã học nó từ đâu. Không ngờ con gái lại nói rằng nó đã học được điều đó. Người chồng lập tức không nói nên lời. Ai đã bảo anh ta phạm sai lầm ngay từ đầu? Ga Eun hài lòng vỗ về con gái mình. Đúng lúc đó người chồng bỗng nổi giận. Anh ấy đã chịu đựng quá đủ công việc chết tiệt này rồi. Chuyện gia đình là thế đó. Ngay cả khi anh làm điều đó, anh sẽ không nhìn thấy nó và sẽ không ai hiểu được sự chăm chỉ của tôi. Giây tiếp theo, bố mẹ chồng đột nhiên đến, giống như chồng đã tìm được trụ cột, báo ngay cho bố mẹ. Đối mặt với lời buộc tội của bố mẹ chồng, Ga Eun không hề hoảng sợ chút nào. Tôi đang hỏi con trai tại sao người chủ gia đình sẽ có một miếng rể trong tay. Ôi trời, tôi chưa bao giờ nghĩ trong đời mình sẽ chứng kiến cảnh tượng như vậy. Chắc là tôi đã sống quá lâu. Ôi, gia đình được quản lý rất tốt. Bố và mẹ, con có chuyện muốn nói với bố. Ga Eun hướng dẫn chồng pha trà chiêu đãi bố mẹ chồng, tưởng bố mẹ chồng sẽ đổ lỗi cho con trai. Không ngờ sau khi hai người biết tin con trai mình đã từ chức, thái độ của họ đột nhiên thay đổi 180 độ. Anh ấy giấu chúng ta việc xin nghỉ việc và tiêu hết tiền trợ cấp thôi việc. Thậm chí còn phải vay tiền để tiêu. Con chỉ nói đó không phải là một khoản vay, đó là một khoản ứng trước bằng tiền. Nhóc con, sao mày không im đi? Con gái anh cũng phàn nàn với ông bà, cho biết bố cũng dùng số tiền vay được để chơi golf. Nói xong, con gái làm mặt nhăn nhó với cha mình. Có nghe rõ không? Từ nay con không còn là con trai chúng ta nữa. Con là chủ gia đình của chúng ta. Bố đã ăn cơm chưa? Em chưa ăn. Làm sao người chủ gia đình có thể được phép chết đói? Tại sao con lại đứng đó chủ gia đình còn chưa ăn cơm? Đi chuẩn bị bữa ăn. Người chồng chỉ vào mình với vẻ hoài nghi, cảm thấy đau khổ. Anh nhờ mẹ giúp đỡ, không ngờ đối phương cũng giúp đỡ Ga Eun. Họ sốt ruột bảo anh nhanh chóng nấu ăn, nghĩa là người chủ gia đình muốn ăn ngon, gia đình sẽ ổn định. Thấy mình không có ai giúp mình, chồng cũng thấy thế giới bất công. Tôi không quan tâm, hãy tự chuẩn bị đi. Nhóc con vô lại. Bà bắn tốt lắm, đi nấu ăn nhanh đi. Cơm chết tiệt. Ngày hôm sau, chồng mệt mỏi đứng trước bồn rửa, cứ phàn nàn về việc có bao nhiêu việc nhà. Nếu điều này tiếp tục, anh sẽ có bàn tay giàu có. Lúc này, Ga Eun đã gửi một đôi găng tay để anh ấy đeo găng tay trước khi rửa bát. Nó sẽ không làm tổn thương tay anh theo cách này. Không ngờ chồng cô lại cho rằng cô đang chế giễu anh. Vì chúng ta phải làm điều đó nên chúng ta cũng có thể tận hưởng nó. Sau đó, anh phải vui vẻ để tận hưởng nó. Tôi có thể có niềm vui gì khi ngồi ở nhà và bận rộn với mọi việc hàng ngày. Thấy Ga Eun đang thay quần áo, chồng cô không khỏi hỏi cô đi đâu. Ga Eun nói cô phải ra ngoài làm việc. Chồng cô như một tia sét từ trời xanh. Anh tức giận nhờ Ga Eun chia sẻ việc nhà. Anh có biết điều gì sẽ xảy ra nếu em không tìm được việc làm? Đến lúc đó chúng ta sẽ thực sự chơi xong. Người chồng nhượng bộ ngay lập tức. Tuy nhiên, tâm trạng vui vẻ của Ga Eun không kéo dài được lâu. Cô đã bị ông chủ của cô phá hỏng, bởi vì cô ấy nhất quyết sa thải những đồng nghiệp không làm gì sai. Biểu hiện kiêu ngạo là mệnh lệnh của công ty. Ga Eun từ lâu đã không hài lòng với khuôn mặt của sếp. Bạn chỉ cần sa thải một người. May mà không phải 2 người, thật sự là may mắn. Tôi có thể chọn người ít hữu ích nhất trong cửa hàng không? Chắc chắn. Cuối cùng chúng ta có thể giao tiếp. Theo tôi, nếu bị sa thải, Ye Lengja sẽ có cách sống sót. Sếp choáng váng ngay tại chỗ. Cô không ngờ Ga Eun lại dám trục xuất mình. Cô định tức giận nhưng bị chặn lại. Ga Eun đưa ra bằng chứng cho thấy cô đã biển thủ công quỹ của cửa hàng. Tại sao thứ này lại nằm trong tay bạn? Bạn bỏ nó vào máy fax và quên mang đi. Sếp của bạn sẽ rất tức giận vì sự ngu ngốc của bạn. Lời nói của Ga Eun cứ văng vẳng bên tai. Cô ấy tức giận và muốn lấy lại hóa đơn, nhưng Ga Eun thông minh đã né được. Rõ ràng là có người khác đang làm thêm giờ và kiểm đếm hàng hóa trong kho hậu cần. Kết quả, tên người yêu cầu hóa ra chính là trưởng bộ phận mất. Là do tôi nhầm ngày. Con người chắc chắn sẽ mắc sai lầm. Sếp bắt đầu tự vệ, nhưng Ga Eun đã nhìn thấu cô ấy rồi, nói với sếp nếu cô ấy không rời đi, vấn đề này sẽ sớm được đưa lên hàng đầu. Sếp ngay lập tức tức giận và biến thành một kẻ quanh co, bắt đầu sử dụng danh tính của mình để đàn áp Ga Eun. Dù sao đi nữa, tôi sẽ chịu trách nhiệm báo cáo mọi thứ trong cửa hàng. Bạn có thể báo cáo cho ai? Bạn có biết ai ở trụ sở chính không?
Ban đầu tôi không muốn nói điều này. Tôi là bạn của giám đốc và chúng tôi có mối quan hệ rất tốt. Dù sao thì cánh tay luôn cong vào trong, muốn báo thì cứ báo đi. Đúng lúc đó chủ tịch khách sạn bất ngờ đến kiểm tra, sếp nữ ngay lập tức bước tới để thể hiện sự lịch sự của mình. Không ngờ đối phương chỉ thản nhiên đáp lại. Sau đó anh ấy đi về phía Ga-eun phía sau. Hóa ra chủ tịch khách sạn là bạn trai của bản thân Ga-eun, nhưng cô ấy chưa bao giờ đề cập đến nó trước mặt bất cứ ai khác. Google vừa đảm nhận vị trí chủ tịch khách sạn. Anh nghe nói Ga-eun lập kỷ lục doanh thu cao nhất cả nước, vì vậy anh đặc biệt đến đây để khuyến khích cô. Nhân tiện, anh muốn ủng hộ bạn thân của bạn gái mình. Lưu thư ký ở một bên đột nhiên lên tiếng, bởi vì cô là người đội trưởng đáng tự hào nhất trong 6 người chúng ta. Lời thề lục đệ. Vâng, 6 anh em kết nghĩa đại diện và trưởng nhóm Ga-eun. Và tôi cùng 3 người khác. Chúng tôi là tình anh em kết nghĩa còn thân thiết hơn cả gia đình. Sếp nữ chỉ cảm thấy rằng mình sắp phải chịu số phận. Cô nghĩ rằng mình đã có một sự ủng hộ, Ga-eun chắc chắn không dám sa thải chính mình, nhưng cô không ngờ rằng xuất thân của Ga-eun lại cứng rắn hơn cô. Cảm ơn tất cả các bạn vì đã làm việc chăm chỉ. Thôi nào, bạn có biết ai không? Phải nói rằng thư ký Lu đã học được khá nhiều. Sếp nữ cúi đầu kính cẩn 90 độ, cô không dám đứng dậy cho đến khi người đó rời đi. Trưởng nhóm Ga-eun, mọi thứ là lỗi của tôi. Dù có một lần chân thành xin lỗi, tôi cũng sẽ cho bạn một cơ hội. Tôi sẽ chính thức báo cáo với các bạn, xin hãy chấp hành quyết định của trụ sở chính.